Đầu sắp nứt ra rồi. Đây là đâu? Xin chú ý, mỗi người sống sót cần trong vòng 1 giờ tìm kiếm và liên kết với một phương tiện có thể di chuyển, rồi lại ra khỏi khu vực ban đầu. Vượt quá 10 người liên kết sẽ vĩnh viễn mất đi cơ hội liên kết xe. Gói quà tuân thủ đã được phát vào không gian. Vòng tay sinh tồn cá nhân, vui lòng kiểm tra, 3 ngày đầu là thời gian bảo hộ tuân thủ. Khí hậu ổn định. 3 ngày sau, thời tiết thảm họa cực đoan sẽ lần lượt giáng xuống. Thời tiết cực đoan đầu tiên. Địa ngục rực lửa, giọng nói lạnh lẽo biến mất, để lại một khoảng không tĩnh lặng như tờ, cùng với tiếng thở gấp gáp của Khổ Lạc. Đúng rồi, vòng tay. Không gian lưu trữ. Keo kiệt vậy sao? Bấm mở kênh thế giới. Trong nháy mắt bị vô số tin nhắn làm cho ngợp màn hình, lướt nhanh đến mức sắp để lại cả tàn ảnh rồi. Khổ Lạc đành chịu, đành phải bấm mở kênh khu vực có tốc độ lướt tương đối chậm hơn. Chết tiệt, đây là đâu? Tôi còn chưa gõ xong chữ nữa mà. Cứu mạng với, tôi còn đang lười biếng trốn việc ở chỗ làm cơ mà. Sao tự nhiên lại đến cái nơi quỷ quái này? Ai có nước không? Tôi sắp chết khát rồi. Thời tiết quỷ quái này ít nhất cũng phải 40 độ chứ. Trong 1 giờ phải tìm được xe để xuất phát. Cái bãi đỗ xe rách nát này toàn là rác rưởi. Nào đâu ra xe chạy được. Chỗ tôi có một chiếc bán tải trông cũng tạm, chỉ là không nổ máy được. Tôi tìm thấy một chiếc mô tô rồi. Ha ha ha, ông đây đúng là người được trời chọn. Thật hay đùa vậy. Ghen tị chưa? Người anh em chạy mô tô lầu trên đường vội mừng sớm. Xe mô tô ở trong sa mạc mà bị mặt trời phơi thì mông cũng chín bỏng luôn. Hơn nữa bão cát lớn thế này, anh chắc chắn là có thể nhìn rõ đường chứ. Đúng vậy, và lại xe mô tô không che nắng che cát được, càng không phòng được những thứ khác. Những thứ khác là gì? Quỷ mới biết, ai biết được thế giới này có cái gì. Nhớ đâu có quái vật hay thây ma gì đó. Anh chạy mô tô thì trốn cũng chẳng có chỗ mà trốn. Trời ạ, mọi người đừng nói nữa. Tôi sợ rồi đấy, mau tìm xe đi, chú ý thời gian đếm ngược kìa. Không đúng, thời khắc quan trọng hiện tại là tìm cho được xe. Khổ Lạc nhìn quanh bốn phía. Khắp nơi đều là những chiếc xe bỏ đi đã rỉ sét, và một đống linh kiện xe cổ vứt ngổn ngang. Khổ Lạc cố nén cơn đau đầu và cảm giác khô khát ở cổ họng, bắt đầu len lỏi giữa những chiếc xe phế liệu để tìm kiếm. Nhưng sự thật lại đi ngược với mong đợi. Phần lớn các phương tiện nếu không phải chỉ còn lại lớp vỏ giống, thì cũng là động cơ, lốp xe và các bộ phận quan trọng khác đã bị mất, hoàn toàn không thể khởi động được. Ván tân thủ lại tàn khốc phải sao? Một chiếc xe tốt cũng không có. Ánh mắt cậu lướt qua một góc. Một chiếc xe van nhỏ trông có vẻ còn khá nguyên vẹn. Thân xe tuy đầy những vết xước và rỉ sét, nhưng ít nhất lốp xe vẫn còn. Kính xe đại khái cũng nguyên vẹn. Trong lòng Khổ Lạc khẽ động, bước nhanh về phía đó. Cậu đặt tay lên thân chiếc xe van, cố gắng làm theo hướng dẫn của thông báo để tiến hành liên kết. Phát hiện phương tiện có thể liên kết, xe van cũ nát. Trạng thái, cũ nát. Tốc độ di chuyển tối đa, 60 km/h. Tiêu thụ nhiên liệu, 5 lít trên 100 km. Có muốn liên kết không? Có vẻ như trong kênh chat vừa nãy dường như không có những từ ngữ như hệ thống cửa hàng, thu hồi. Lẽ nào đây là ngón tay vàng của mình? Mình bật hắc rồi sao? Cản xe bị vứt bỏ. Giá trị có thể thu hồi, 5 điểm sinh tồn. Thu hồi. Đang thu hồi. Đếm ngược 20 giây. Thu hồi hết. Thu hồi, thu hồi. Thu hồi tất cả. Của tôi, tất cả đều là của tôi. Được rồi, không nói nhiều nữa. Liên kết phương tiện. Liên kết thành công. Chiếc xe van cũ nát đã trở thành phương tiện độc quyền của bạn. Khổ Lạc đổ đầy xăng, mở cửa xe ngồi vào trong. Trong nháy mắt, một luồng khí nóng pha trộn giữa bụi bặm và mùi ẩm mốc phả thẳng vào mặt. Cái mùi này, thôi bỏ đi, cứ lái tạm vậy. Khổ Lạc hướng về một con đường cao tốc tàn tạ, trải dài vào vùng cát vàng vô tận mà lái đi. Đó là lối ra duy nhất. Nhiệt độ di chuyển hôm nay 10 đến 43 độ C. Khí hậu bình thường, khí hậu sa mạc. Tốc độ gió, cấp 2. Gợi ý di chuyển. Đừng phàn nàn về chút nhiệt độ cao hiện tại. Hãy tranh thủ lúc này vẫn còn có thể hoạt động bình thường ngoài trời. Nhanh chóng thu thập tài nguyên đi. Tít, phát hiện dương tài nguyên là mới ở phía trước 100 mét. Dương gõ X1.
Đây chính là dương tài nguyên gỗ sao? Đen đủi thật, nước đá đâu? Dương gỗ. Giá trị có thể thu hồi, 10 điểm sinh tồn. Thu hồi. Mẹ nó, dương không bỏ ra được nước. Thời tiết quỷ quái này, nước của tôi uống cạn rồi. Ai có thể bán cho tôi chút nước không? Tôi lấy đá đánh lửa vừa mở ra được để đổi này. Ai có nước không? Tôi là con gái. Cầu xin các anh tốt bụng cho em xin một chút đi. Chợ giao dịch mở rồi, có thể treo đồ lên bán. Giá nước và thức ăn đang tăng vọt. Có đại lão nào đến cứu tôi không? Tôi không tìm thấy xe để liên kết. Cùng với 10 mấy người bị dịch chuyển đến một chiếc xe buýt. Chiếc xe buýt hiện đang bị một đám người chiếm giữ. Đang ép mọi người giao nộp vật tư. Trời đất, tôi còn đang định tìm người lập đôi. May mà không gặp phải ai khác. Đám chiếm xe buýt có ở trong cảnh chat không? Tôi ra lệnh cho các người trả lại vật tư ngay. Nếu không khi trở về tôi sẽ gọi cảnh sát bắt các người đi. Trong lòng Khổ Lạc khẽ động, mở giao diện chợ giao dịch ra. Phần lớn các giao dịch đều là đổi vật lấy vật. Ví dụ như dùng quần áo đổi lấy một miếng lương khô. Hoặc dùng một cặp đá đánh lửa để đổi lấy vài chai nước. Cũng có số ít sử dụng điểm sinh tồn để giao dịch trực tiếp. Nhưng giá cao ngất ngưởng. Một chai nước suối 500ml được treo với giá cao là 10 điểm sinh tồn. Vậy mà cũng bán được không ít. Khổ Lạc so sánh với cửa hàng hệ thống của mình. Chỉ cần 2 điểm sinh tồn cho một chai nước suối. Một tia sáng lóe lên trong đầu. Cơ hội làm ăn, cơ hội kinh doanh khổng lồ. Thế này chẳng phải mình sẽ có nguồn điểm sinh tồn vô tận sao? Khổ Lạc không do dự. Lập tức mua một chai nước suối từ cửa hàng hệ thống. Tiêu tốn 2 điểm sinh tồn. Sau đó nhanh chóng mở chợ giao dịch, treo đổi lấy 2 khối kim loại phế liệu để giao dịch. Vừa treo lên đã được chốt đơn ngay lập tức. Phế, kim loại S2. Giá trị có thể thu hồi, 8 điểm sinh tồn. Nhân loại từ 5 đến 60 tuổi. Đông loạt xuyên không đến thế giới sinh tồn trên đường cao tốc. Thu hồi thành công. Điểm sinh tồn, 536. Trong mắt Khổ Lạc lóe lên ánh sáng. Cách này nhanh hơn nhặt rác nhiều. Cậu lập tức không chần chừ nữa. Mua. Giao dịch. Má ơi, ai đang xả một lượng nước lớn thế này? Giá cả lại còn công bằng như vậy. Đúng thế, tôi vừa dùng mấy miếng sắt vụn rách nát đổi được. Một chai, cảm ơn đại lão. Tôi sắp khát chết rồi. Đại lão trâu bò quá, vẫn còn đang tiếp tục treo bán kìa. Đại lão ơi, có thể rẻ hơn chút nữa không? Chúng tôi thu thập vật liệu cũng đâu có dễ dàng. Lầu trên làm ơn biết điều chút đi. Đại lão thu thập tài nguyên không cần tốn thời gian công sức à? Cái giá này đã là quá có tâm rồi. Mấy thứ rác rồi đổ lấy nước kia chẳng phải nhặt bừa cũng có sao? Đúng vậy, có tay là đổi được nước. Còn muốn hút trọn hay sao? Đừng để ý cái loại người đó. Chắc là muốn không làm mà cũng có ăn đến phát điên rồi. Đang thu hồi. Tít, phát hiện dương tài nguyên là mới ở phía trước 80 mét. Dương gỗ X1. Thu hồi xong, Khổ Lạc quay lại xe kiểm tra điểm sinh tồn. Cách mức nâng cấp còn thiếu 280 điểm tiêu hao tích lũy. Khổ Lạc không chút do dự. Trực tiếp từ cửa hàng mua luôn 140 chai nước suối. Vừa vặn tiêu hao hết 280 điểm sinh tồn. Tính, điểm sinh tồn tiêu hao tích lũy đã đạt 1000. Đáp ứng tiêu chuẩn nâng cấp. Hệ thống cửa hàng thu hồi vạn vật có thể nâng cấp lên cấp 2. Nâng cấp. Diêu cứu hỏa, đồ tốt đây. Thời gian bất tri bất giác đã đến giữa trưa. Mặt trời nóng gắt đến mức như muốn nung chảy cả lớp sơn xe. Đồng hồ đo nhiệt độ trong xe hiển thị đã vượt qua 40 độ. Xì. Hứ, có người. Nóng thế này mà vẫn còn thở sao? Rất yếu ớt, nhưng cổ thực vẫn còn sống. Cứu hay không cứu? Đây là người sống đầu tiên tôi gặp sau khi đến cái nơi quỷ quái này. Nhưng là người khó đoán. Nhờ đâu cứu rồi lại bị đâm ngược lại một dao. Thôi bỏ đi, cứ cứu trước đã rồi tính sau. Cửa hàng hệ thống sau khi thăng lên cấp 2 cũng không mở khóa thuốc men. Thế này phải làm sao đây? Chỉ đành dùng cách nguyên thủy nhất thôi.
Khổ lạc đổi từ cửa hàng ra vài chai nước suối, không tiếc rẻ mà rội lên trán, sau gáy và cổ tay của người phụ nữ, cố gắng giúp cô hạ nhiệt độ vật lý. Sau đó lại cạy đôi môi nứt nẻ của cô ra, để mớ một ngụm nước vào trong. Chưa có dấu hiệu tỉnh lại, hơi thở vẫn còn rất yếu ớt. Cứ thế này không ổn rồi. Đúng rồi, tôi nhớ ở quê có vài mẹo dân gian. Hình như có cách gọi là cạo gió. Đây là đâu? Anh, chuyện đó, xin lỗi nhé. Tôi không cố ý đâu. Không sao, đúng rồi. Tôi tên là Khổ Lạc. Cô tên là gì? Tôi là Lâm Tuyết. Cầm lấy bổ sung chút thể lực đi. Đã gia nhập cùng tôi, vậy thì chúng ta phải giúp đỡ lẫn nhau. Cảm ơn anh, Khổ Lạc. Thực sự cảm ơn anh rất nhiều. Không có gì, nhiệm vụ của cô bây giờ là chú ý theo dõi kênh chat và động thái trên chợ giao dịch, xem có thông tin gì hữu ích không. Được. Thiếu mất 13 người. Ai? Có ai đã xảy ra chuyện rồi? Tôi sắp mất vì mất nước rồi. Cái khoang xe bằng tôn tôi vừa mở ra này nóng chết đi được. Thời tiết quỷ quái, trong xe y như cái lồng hấp, lại còn không có điều hòa. Người anh em lầu trên không cô đơn đâu. Bây giờ tất cả mọi người đều không có điều hòa. Ai mà tin được, chiếc xe hơi của tôi tuy có khe thông gió, nhưng tin nửa ngày trời cũng không thể nút điều hòa đâu cả. Đúng vậy, tất cả các xe đều không tồn tại hệ thống điều hòa. Kẻ trời đánh nào đã nghĩ ra cái quy tắc này chứ? Tôi thấy phía trước có một chiếc xe dừng ở ven đường không nhúc nhích. Người bên trong hình như sắp không chịu nổi nữa rồi. Có ai cùng lập đội không? Tôi ở một mình sắp suy sụp rồi. Mà nó, xăng của tôi sắp hết rồi. Mà xung quanh tìm đến cọng lông cũng không thấy. Cảnh báo, cảnh báo. Có người đang chặn đường cướp bóc ven đường. Bọn chúng có vũ khí. Đừng đến gần, cướp bóc sao? Mẹ kiếp, thật hay đùa vậy? Đây mới là ngày đầu tiên mà. Là thật đó, tôi suýt chút nữa là bị chặn lại rồi. Một đám đi trên chiếc bán tải độ, trong tay có đao có gậy gộc. Các người đều gặp được người sống cả rồi à? Tôi lại xem nửa ngày trời mà chả thấy một bóng người nào. Xong rồi, phen này không chỉ phải lo thời tiết và quái vật, mà còn phải đề phòng con người nữa. Tình hình không ổn lắm. Kênh khu vực đã thiếu mất 13 người. Rất nhiều người đang kêu la thiếu nước. Cảm nắng, xe hết xăng. Hình như tất cả các xe đều không có hệ thống điều hòa. Còn có người nói bắt đầu xuất hiện hiện tượng cướp bóc rồi. Đúng như dự đoán, cô xem trong chợ giao dịch một chút, xem có đồ gì tốt không. Được, đồ trong chợ giao dịch đã nhiều lên rồi. Bây giờ bắt đầu xuất hiện lác đác vài công cụ. Có người giao bán cờ lê, xà beng, còn có người bán áo phông rách, quần đùi các loại quần áo đơn giản. Giá cả cũng không hề rẻ. Còn có chuyện kỳ lạ hơn nữa, có người đang giao bán thịt sói tươi và cả thịt rắn, treo giá rất cao. Một phần thịt sói cần tới 20 điểm sinh tồn. Một ngày mới phát 20 điểm thôi mà. Thịt sói, thịt rắn, đã có người bắt đầu săn giết sinh vật rồi sao? Xem ra, thế giới này nguy hiểm hơn chúng ta tưởng tượng nhiều. Thời gian giữa hành trình dài dằng dặc và khô khan cứ thế từng chút trôi qua. Tít, phát hiện phía trước 200 mét là mới dương tài nguyên, dương đồng xanh S1. Đây là lần đầu tiên gặp được loại dương đồng xanh cao cấp hơn dương gỗ. Nhân loại từ 5 đến 60 tuổi đồng loạt xuyên không đến thế giới, sinh tồn trên đường cao tốc. Có sói. Trong tay tôi đang có một cây rìu cứu hỏa, nhưng Lâm Tuyết thì tay không tấc sắt. Cho dù bây giờ lập tức mua từ cửa hàng ra, thêm một cây rìu cứu hỏa cho cô ấy nữa. Hai người chúng tôi đối đầu với hai con sói đói này, cơ hội chiến thắng cũng chẳng được bao nhiêu vì hai chiếc dương đồng xanh, mà phải mạo hiểm rủi ro trọng thương thậm chí là cái chết. Có đáng không? 3 ngày sau thời gian bảo hộ tuân thủ kết thúc, thảm họa thực sự mới giáng xuống. Nhiệt độ cao báo cát, mùi axit, bất cứ một vết thương nhỏ nào ở trong môi trường cực đoan đó đều có thể bị phóng đại lên vô hạn. Lợi thế cốt lõi của tôi là cửa hàng thu hồi vạn vật. Phải phát triển một cách ổn định, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho bản thân mới là ưu tiên số 1. Khi chưa nắm chắc phần thắng trong tay thì không thể bốc đồng làm càn. Chúng ta... Khoan đã, rủi ro lớn là vì vũ khí không đủ mạnh. Nếu như có được phương thức tấn công hiệu quả hơn thì sao? Khổ Lạc không do dự nữa.
Lập tức mở giao diện chợ giao dịch tiến hành mua sắm. Hệ thống cửa hàng thu hồi vạn vật. Đáp ứng đủ điều kiện nâng cấp. Có muốn nâng cấp lên V3 không? Nâng cấp, quả nhiên đã mở khóa được vũ khí mới. Nỏ tay, đây chính là vũ khí tấn công tầm xa sắc bén. Đối phó với bầy sói hoang trước mắt, tuyệt đối hiệu quả hơn diều cứu hỏa nhiều. Cũng an toàn hơn nhiều. Khổ Lạc không chút do dự, trực tiếp mua luôn. Tiếp đó mua thêm cho Lâm Tuyết một cây diều cứu hỏa. Cầm lấy. Chuẩn bị đi, chúng ta thử hạ gục hai con sói hoang kia xem sao. 3 điểm một đường. Từ từ bóp cò. Lại nào. Lâm Tuyết, chuẩn bị. Lâm Tuyết, làm tốt lắm. Sói đói còn con, tóm gọn dễ dàng. Chăn bông. Vẫn còn mới tinh. Trông có vẻ là một chiếc chăn bông khá dày và xốp. Nhưng mà ở nơi nhiệt độ cao đến mức có thể dán. Chính cả trứng trên đường cao tốc sa mạc này lại tặng một chiếc chăn bông. Là có ý gì đây? Cái vận may gì thế này? Cô thử vận may của cô xem. Loại, vật phẩm tiêu hao, tên. Thuốc trị liệu sơ cấp, hiệu quả, có thể xử lý nhanh ngoại thương. Thúc đẩy vết thương khép miệng. Có tác dụng trị liệu nhất định đối với nhiễm trùng nhẹ. Mô tả, vào thời khắc quan trọng. Nó có thể sẽ cứu mạng bạn, đồ tốt đây. Này anh Khổ Lạc, cái này tốt đấy. Môi có nhỏ cũng là thịt, thôi tiếp tục xuất phát nào. Cùng với việc mặt trời dần chìm xuống đường chân trời, sắc trời bắt đầu nhanh chóng tối sầm lại. Sự ói bức có thể thiêu chính người vào ban ngày. Cuối cùng cũng từ từ dịu đi. Không khí tuy vẫn khô hanh, nhưng nhiệt độ lại đang giảm xuống nhanh chóng. Thậm chí mang theo một tia ớn lạnh. Tít, phát hiện phía trước 50 mét là mới dương tài nguyên. Dương gỗ X2. Thu hồi. Đêm nay nghỉ ngơi ở đây đi. Khổ Lạc không chần chừ nữa. Cậu tiến hành giao dịch có mục đích trên chợ giao dịch. Khổ Lạc dùng vài chai nước suối và mấy chiếc bánh mì. Chẳng mấy chốc đã đổi được từ chợ giao dịch một chiếc nồi sắt nhỏ gọn tinh xảo, cùng với dụng cụ nhà bếp, bát đũa. Tiếp đó, Khổ Lạc lại tiêu hao thêm 15 điểm sinh tồn. Mua từ cửa hàng hệ thống, ra 3 gói mì ăn liền vị bò kho thông thường nhất, cộng thêm 2 cây xúc xích. Khổ Lạc và Lâm Tuyết chia nhau hành động. Này, cẩn thận kẻo nóng, cảm ơn anh. Lâm Tuyết vừa ăn mì từng ngụm nhỏ, vừa theo thói quen mở màn hình ánh sáng của vòng tay ra. Trời tối rồi, bên ngoài yên tĩnh quá. Yên tĩnh đến đáng sợ. Tôi không dám ngủ, có ai nghe thấy âm thanh kỳ lạ gì không? Hình như có thứ gì đó đang cào vào cửa xe tôi, hu hu. Tôi muốn về nhà, con tôi đói rồi. Có người tốt bụng nào cho chút đồ ăn không? Đại lão, còn nước không à? Xin các vị đấy, tôi đổi bằng cái cầu lây mới mở ra được. Sắp chết khát rồi. Xe hỏng rồi. Chết máy giữa đường rồi. Có ai có thể giúp một tay không? Tôi có thể trả bằng điểm sinh tồn. Cảm ơn vị đại lão bán nước ẩn danh đó. Giá cả công bằng. Đã cứu tiểu tử này một mạng. Lầu trên ơi, tôi cũng mua được rồi. Xin đại lão dẫn dắt với. Chỉ một ngày. Chỉ vì nhiệt độ cao của khí hậu sa mạc bình thường, đã có hơn 100 người chết. Không biết người cha làm cảnh sát già của tôi và người anh trai đi lính của tôi, họ ra sao rồi? Khổ Lạc dọn dẹp qua loa một chút. Sau đó anh lại lao vào sự nghiệp thu gom. Điều kiện giao dịch vẫn là các loại vật liệu phế liệu, rẻ rách, thủy tinh vụn, mảnh kim loại vụn, nhựa, vân vân. Tất cả những thứ trong mắt người khác là rác rưởi, ở chỗ anh đều có thể biến thành điểm sinh tồn.
đồng thời tận dụng lợi thế về nước và thức ăn. Cùng vài người sống sót có tích trữ thức ăn nhưng dư thừa nhiên liệu, tiến hành giao dịch. Đổi thành công được 2 thùng lớn tổng cộng 200 lít xăng. Và có nhân tiện đổi được một số nhu yếu phẩm như xà phòng, khăn mặt các loại. Sau một hồi thao tác, điểm sinh tồn lại tăng thêm hơn 100 điểm, đạt mức 2650, đồng thời xuyên không đến thế giới sinh tồn trên đường cao tốc. Tôi sẽ canh gác vài giờ trước. Cô ra phía sau nghỉ ngơi một chút đi. Được, Khổ Lạc ngồi vào ghế lái, hạ cửa sổ xe xuống một khe hở để thông gió. Trong tay nắm chặt chiếc nỏ cầm tay lạnh lẽo, ánh mắt cảnh giác quét nhìn vùng hoang dã tối tăm bên ngoài xe. Khổ Lạc tựa lưng vào ghế, không hề có chút buồn ngủ nào. Nhìn ra bên ngoài, trong đầu lại đang suy tính với tốc độ chóng mặt. Hôm nay là ngày đầu tiên, thời gian bảo hộ tân thủ chỉ còn lại 2 ngày. 2 ngày sau, thời tiết nắng nóng kỷ lục sẽ đến. Thử thách thực sự mới bắt đầu. Bắt buộc phải tận dụng thật tốt khoảng thời gian tương đối an toàn của 2 ngày cuối cùng này. Tích lũy điểm sinh tồn càng nhiều càng tốt. Nâng cấp độ cửa hàng, mở khóa vũ khí và trang bị mạnh hơn, dự trữ nhiều vật tư hơn. Khổ Lạc nhìn thoáng qua giao diện hệ thống, vừa rồi giao dịch và thu gom lại kiếm được không ít. Ngày mai chắc là lại có thể nâng cấp hệ thống cửa hàng rồi. Thời gian từng chút trôi qua. Thông báo thế giới, mua đến đôn cơ hội kinh doanh đậu xe của người sống sót chính thức mở ra. Xin các vị người sống sót hãy vào vòng tay. Giao diện phương tiện để xem chi tiết. Cải tạo xe. Đây tuyệt đối là một tin tức chấn động. Trong thế giới lấy sinh tồn trên đường cao tốc làm cốt lõi này, tầm quan trọng của phương tiện là điều khỏi phải bàn cái. Nó không chỉ là công cụ di chuyển, mà còn là ngôi nhà di động, pháo đài di động. Tên phương tiện, xe tải van cũ nát. Người trói buộc có thể đặt tên Khổ Lạc nhân loại bình thường. Độ bền 35/100, độ bền bằng không sẽ vỡ vụn. Đúng, chính là kiểu vỡ vụn như anh nghĩ đấy. Tốc độ hiện tại 60 km/h, nhanh hơn máy kéo một chút. Tiêu hao nhiên liệu 5 lít trên 100 km. Tiết kiệm xăng là ưu điểm duy nhất. Phòng thủ, Năm có một chút phòng thủ, chỉ là có chút không gian lưu trữ. Không có, thật sự không có. Ghi chú, xe tải van cũ nát, chỉ có thể miễn cưỡng cung cấp chức năng che mưa che gió. Các hướng có thể nâng cấp: gia cố thân xe, cường hóa động cơ, cải tạo lốp xe, mở rộng bình xăng, mở rộng không gian lưu trữ. Nhiều tùy chọn hơn chờ mở khóa. Thời gian bảo hộ tân thủ chỉ còn lại ngày cuối cùng. Sau đó sẽ là thời tiết khắc nghiệt liên tục, nhiệt độ cao báo cát. Những thảm họa này đối với bản thân chiếc xe cũng là một thử thách khổng lồ, bắt buộc phải ưu tiên gia cố thân xe. Hiệu quả: nâng cao độ bền của xe, tăng nhẹ tải trọng của xe. Nâng cấp. Hệ thống nhắc nhở, gia cố thân xe NV1 đã hoàn thành. Độ bền tăng lên 55/120. Phòng thủ tăng lên 8. Tải trọng của xe tăng lên. Tốc độ hiện tại giảm xuống còn 50 km/h. Tốc độ đã giảm xuống 50 km/h. Điều này có nghĩa là hiệu suất đi đường thấp hơn. Tốc độ bỏ chạy khi gặp nguy hiểm cũng chậm hơn. Cùng lúc đó, kinh khu vực đã hoàn toàn bùng nổ. Vái trưởng, xe có thể nâng cấp rồi. Chiếc vô linh hồng quang thần thánh của tôi được cứu rồi. Thu mua cao su, đổi bằng lương khô. Lầu trên ơi thêm bạn đi, tôi có này. Có đại lão nào thử nghiệm qua chưa? Nâng cấp hướng nào thì tốt hơn? Vật liệu còn chưa thu thập được bao nhiêu, nâng cấp thế nào đây? Lầu trên ơi, anh không cô đơn đâu. Chỉ lo cái ăn thôi đã giàu thú ruột rồi, làm gì có tâm trí đâu mà nâng cấp xe. Vật liệu cần thiết để cường hóa động cơ NV1, bánh răng S5, phụ tùng động cơ S20, dầu bôi trơn S2 lít, bugi S2, lõi pha lê cấp 1x1. Hiệu quả, tăng tốc độ tối đa của xe, tăng nhẹ mức tiêu hao nhiên liệu. Lõi pha lê, đây rất có thể là vật liệu hiếm có được từ việc tiêu diệt hoặc mở dương kho báu cấp cao hơn mới có thể nhận được vật liệu hiếm. Phải nhanh chóng nâng cấp động cơ lên. Bữa sáng vẫn là mì bò hầm. Lần này xa xỉ thêm hẳn 2 cây xúc xích. Sau khi ăn xong, hôm nay để tôi lái xe nhé.
Được, vậy cô lái chậm chút nhé. Chú ý an toàn đấy. Có tình huống gì thì gọi tôi ngay. Nhiệt độ di chuyển hôm nay sao đến 44 độ C. Khí hậu sa mạc bình thường. Tốc độ gió cấp 4. Nhắc nhở di chuyển, chênh lệch nhiệt độ ngày và đêm bắt đầu tăng lớn. Nhưng vẫn có thể chấp nhận được phải không? Xe tải van đã chạy được 2 giờ. Đồng hồ đo quãng đường cuối cùng cũng nhảy qua cột mốc 100 km. Tít, phát hiện phía trước 80 m. Cập nhật dương tải nguyên, dương GoX 2, dừng xe. Lại là 2 cái giường gỗ. Thu gom, tốc độ 50 km/h của thực quá chậm. Điều này không chỉ có nghĩa là hiệu suất thu thập dương kho báu giảm đi đáng kể. Trong cùng một khoảng thời gian, quãng đường đi được ngắn hơn. Dương kho báu có thể gặp tự nhiên cũng giảm đi. Quan trọng hơn là, một khi chặn trán mối nguy hiểm không thể địch lại, ví dụ như sinh vật đột biến mạnh mẽ, hay những kẻ sống sót có ý đồ xấu, tốc độ này rất có thể khiến chúng ta ngay cả cơ hội bỏ chạy cũng không có. Phải nhanh chóng nâng cấp cấp độ động cơ. Con người từ 5 đến 60 tuổi, đồng loạt xuyên không đến thế giới sinh tồn trên đường cao tốc. Bíp, phát hiện phía trước 60 m. Cập nhật dương tài nguyên. Dương đồng xanh X2. Phía trước có dương, được. Tôi dừng xe ngay đây. Lâm Tuyết từ từ giảm tốc độ xe. Ánh mắt cảnh giác quét về phía trước. Thử tay bắn nỏ của cô xem sao. Được. Đẹp lắm. Năm 50 lít xăng không tồi. Thu gom, xem ra có những người sống sót khác đã đến từ con đường đó. Nâng cao cảnh giác, chuẩn bị sẵn vũ khí. Gặp gỡ nhiều người sống sót hơn sẽ dẫn đến điều gì, khỏi phải nói cũng biết, lòng người khó đoán. Đặc biệt là trong hoàn cảnh tận thế như thế này. Để sống sót, bất kỳ ai cũng có thể làm ra bất cứ chuyện gì. Khổ Lạc và Lâm Tuyết men theo đường chính tiếp tục tiến lên. Chạy thêm khoảng nửa giờ nữa. Có xe, ở giữa đường cách phía trước khoảng hơn 100 m. Trinh Ninh dừng một chiếc xe buýt. Đó là một chiếc xe buýt rất cũ kỹ. Lát sơn xe màu xanh lam đã bong chóc quá nửa, lộ ra lớp vỏ sắt xì xét loang lổ bên dưới. Thân xe phủ đầy bụi bặm và những vết xước dọc ngang. Trong đó có vài vết xước trông rất mới. Kính cửa sổ phần lớn đều xám xịt. Có vài tấm thậm chí còn dùng ván gỗ hoặc bìa các tông cứng che chắn qua loa. Điều kỳ lạ nhất là nó cứ thế đỗ ngay giữa đường. Cửa xe đóng chặt. Xung quanh một mảnh tĩnh mịch. Không nhìn thấy dấu vết của bất kỳ ai. Dừng xe xa ra một chút. Lâm Tuyết lập tức hiểu ý. Từ từ đỗ chiếc xe tải van lại. Ở vị trí cách chiếc xe buýt khoảng hơn 50 m. Động cơ không tắt máy. Lúc nào cũng có thể lùi xe. Quá yên tĩnh rồi. Yên tĩnh đến mức hơi bất thường. Đúng lúc này, biến cố bất ngờ xảy ra, có 3 người đàn ông xuất hiện. Đi đầu là một người vóc dáng cao lớn. Tên cường tráng mặt đầy râu quai nón. Trong tay xách một con dao dựa rỉ sét. Hai tên còn lại, một tên cao gầy, cầm một cây gậy bóng chảy bọc sắt. Tên còn lại thấp béo thì nắm một cây rìu cứu hỏa. Rất giống với cây của Khổ Lạc, nhưng trông có vẻ tàn tạ hơn. Này, chiếc xe phía trước kia, dừng lại. Khổ Lạc, làm sao đây? Đừng hoảng, tiếp tục lái xe chậm chậm. Mẹ kiếp, biết rồi à? Bảo các người dừng xe lại. Tên cường tráng chửi thế đi tới. Chỗ chỉ cách xe van chưa đầy 30 m. Biết điều thì ngoan ngoãn mang nước. Thức ăn và xăng trên xe giao hết ra đây. Các ông đây may ra còn phát lòng từ bi. Tha cho các người một mạng, chuẩn bị ra tay. Dùng tên nỏ trước rồi lên đánh cận chiến. Chỗ kia có người kêu cứu. Đó có vẻ là một thiếu niên mười mấy tuổi. Trên mặt hẳn rõ những vết bầm tím. Trong ánh mắt tràn ngập sự sợ hãi và van nài. Đám súc sinh này,
Chết không hết tội. Đại ca, tha cho tôi một mạng, tôi sẽ làm đàn em của anh. Nhất nhất nghe theo sự sai bảo của anh nói một tôi tuyệt đối không nói hai. Các anh em, những tình tiết không cần thiết này tôi sẽ bỏ qua trực tiếp nhé. Kể cho các bạn nghe một chút. Tít, phát hiện phía trước 120 mét cập nhật dương tài nguyên. Dương bạc X1. Dương bạc. Chỉ là dương đồng xanh mà đã có 2 con sói đói canh giữ. Dương bạc chắc chắn sẽ càng nguy hiểm hơn. Khổ Lạc nhìn qua. Bên cạnh chiếc dương nhấp nhảy ánh sáng bạc đó, có một con bọ cạp có kích thước khổng lồ, to bằng cỡ một con nghé con vô cùng đáng sợ. 8 cái chân thô to chống đỡ cơ thể khổng lồ. Phía trước vung vẩy một cặp càng khổng lồ. Điều khiến người ta lạnh gáy nhất là chiếc đuôi cong vút lơ lửng phía sau nó. Cây kim tầm độc đen nhành sáng loáng ở chóp đuôi, nhìn thôi là đủ hiểu. Nó tĩnh lặng bò ra bên cạnh dương kho báu. Đôi mắt kép khổng lồ lạnh lùng nhìn chằm chằm chiếc xe van đang chậm rãi tiến lại gần, tỏa ra luồng áp bức khiến người ta nghe thở. Băng vào cây nỏ tay của chúng ta. Em đã bắn không xuyên được lớp vỏ của nó. Khổ Lạc gật đầu. Sức phòng thủ của con bọ cạp khổng lồ sa mạc đột biến này chỉ cần nhìn bằng mắt thường cũng thấy vượt xa bầy sói hoang trước đó. Mũi tên nỏ cầm tay bình thường, bắn lên lớp vỏ bọc kiên cố của nó, chắc cũng chỉ giống như gãi ngứa mà thôi. Ánh mắt Khổ Lạc quét về phía chiếc dương bạc tỏa ra thứ ánh sáng đầy mê hoặc đó. Trong lòng dương trào dâng sự không can tâm mãnh liệt. Khổ Lạc lập tức mở bảng hệ thống. Chỉ thiếu 330 điểm tiêu hao tích lũy nữa là có thể thăng cấp lên NV4. Khổ Lạc dứt khoát quyết định mua nước khoáng 500ml S100. Tiêu hao 200 điểm sinh tồn. Mua bánh mì S26. Tiêu hao 78 điểm sinh tồn. Tiêu hao thoáng chốc 278 điểm. Nhưng hạn mức tiêu hao tích lũy đã đạt 4.948 điểm. Khoảng cách để nâng cấp chỉ còn 52 điểm. Không chút do dự, lấy phần lớn số nước và bánh mì vừa mới mua với giá thấp hơn một chút so với cửa hàng. Đổi lấy mục tiêu, nhắm thẳng vào những vật liệu phế liệu mà người khác đang vội vã bán đi để đổi lấy thức ăn và nước, dụng cụ hư hỏng, thậm chí là dương kho báu trống. Bíp phát hiện mức tiêu hao tích lũy của ký chủ. Điểm sinh tồn đã đạt 5.000 điểm. Ngưỡng nâng cấp, hệ thống cửa hàng thu mua vạn vật. Có thể nâng cấp lên NV4. Có nâng cấp không? Nâng cấp. Phân loại thức ăn thêm mới, cơm tự sôi đến 10 điểm sinh tồn. Đậu tự sôi nhỏ đến 20 điểm sinh tồn. Bò khô đến 8 điểm sinh tồn. Nước tăng lực đến 8 điểm sinh tồn. Phân loại dụng cụ thêm mới, dao găm thép đến 50 điểm sinh tồn. Xẻng công binh đến 40 điểm sinh tồn. Dao dựa quân dụng đến 80 điểm sinh tồn. Phân loại vũ khí tầm xa thêm mới. Nỏ phức hợp đến 150 điểm sinh tồn. Mũi tên thép đến 5 điểm sinh tồn. Phân loại y tế mới mở khóa, cốt y tế đến 10 điểm sinh tồn. Băng gạc vô trùng đến 5 điểm sinh tồn. Kháng sinh cơ bản đến 30 điểm sinh tồn. Ồ, có nắm chắc không? Nắm chắc không lớn, nhưng có thể thử xem. Lớp vỏ của thứ này quá cứng, bắt buộc phải bắn trúng điểm yếu. Cô cũng làm quen một chút đi. Tôi nhớ trước đây xem kênh trò chuyện có người đã từng nhắc tới. Nhưng con quái vật canh giữ dương kho báu này hình như có phạm vi hoạt động cố định, sẽ không rời dương kho báu quá xa, cũng sẽ không truy kích vô hạn. Chúng ta có thể thử chiến thuật thả diều xem sao? Có thể thử. Nhưng chiếc xe tải van này của chúng ta chưa chắc đã cắt đuôi được tốc độ của nó. Thử rồi sẽ biết. Được, 80 mét, 70 mét, 60 mét. Mau tăng tốc. Cưng thế này cơ à? Nạp đạn đã. Anh, vậy mà né được rồi. Sợ chết tôi rồi. Cái thứ quỷ quái này cuối cùng cũng dừng lại rồi.
Hệ thống, kiểm tra trạng thái phương tiện. Tít, phát hiện độ bền phương tiện là 45/120. Vậy mà trực tiếp làm độ bền của xe giảm đi 10 điểm. May mắn thay, lốp xe và động cơ cùng các bộ phận cốt lõi khác không bị hư hại. Hoàn toàn không ảnh hưởng đến việc tiếp tục di chuyển. Lớp vỏ của thứ quỷ này quá cứng rồi, nó phức hợp cũng không bắn xuyên được, trừ khi đánh trúng mắt hoặc khe hở khớp xương. Nhưng tốc độ của nó quá nhanh, di chuyển lại không theo quy luật, muốn bắn trúng điểm yếu một cách chuẩn xác trong lúc bị truy sát quá khó. Hơn nữa hình như nó sẽ không rời dương kho báu quá xa. Đuổi theo một đoạn là quay về rồi. Nếu chúng ta có cách tấn công diện rộng có thể phá vỡ lớp phòng thủ. Khoan đã, hỏa công. Dùng xăng làm bom xăng. Nói làm là làm. Chai thủy tinh. Xăng rỉa rách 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 chai thủy tinh. Xăng rỉa rách. Cơ hội tốt. Không có động tĩnh gì, xem ra là chết hẳn rồi. Tít, phát hiện bọ cạp khổng lồ sa mạc đột biến. Đã tử vong, có thể phân giải hoặc thu gom. Phân giải, đang trong quá trình phân giải. Phân giải thành công. Vỏ bọ cạp kiên cố X5. Vật liệu tốt để chế tạo áo giáp hoặc gia cố phương tiện. Càng bọ cạp sắc bén X2. Có thể dùng để chế tạo vũ khí cận chiến mạnh mẽ hoặc dụng cụ. Túi độc nguyên vẹn S1, chứa kịch độc. Cần xử lý cẩn thận. Có thể dùng để chế tạo thuốc độc hoặc lớp phủ vũ khí đặc biệt. Lõi pha lê cấp 1S1, tinh thể chứa năng lượng tinh khiết. Là vật liệu cốt lõi để nâng cấp phương tiện, động cơ hoặc một số thiết bị nhất định. Bản vẽ cải tạo điều hòa trên xe. Đồ tốt đấy, mê mơ. Có điều hòa rồi. Dưới cái nắng nóng dễ dàng chạm mức 40, 50 độ này. Ngay cả không, khí cũng dường như sắp bốc cháy trên đường cao tốc sa mạc này. Điều hòa của thực chính là thứ cứu mạng. Hệ thống, kiểm tra một chút vật liệu cần thiết. Bíp, yêu cầu vật liệu, máy nén điều hòa X1, quạt tản nhiệt X1. Đường ống môi chất lạnh S5M, bằng mạch S2. Điểm sinh tồn S100. Hiệu quả, lắp đặt thêm hệ thống điều hòa cho phương tiện. Có thể điều chỉnh nhiệt độ trong xe. Máy nén, đường ống, chưa nghe nói tới bao giờ. Vẫn là nâng cấp động cơ quan trọng hơn. Hệ thống, nâng cấp động cơ. Bíp, có tiêu hao. Bánh răng X5, phụ tùng động cơ X20, dầu bôi trơn S2 lít. Bugi S2. Kim loại cấp 1 dấu nhân 1, có tiến hành nâng cấp động cơ phương tiện không? Nâng cấp. Nâng cấp động cơ phương tiện thành công. Tốc độ tối đa được nâng lên thành 80 km/h. Đã phát hiện ở vị trí cách 80 m phía trước. Là mới dương tài nguyên. Dừng gõ S1. Mũi nhỏ mấy cũng là thịt, phải dừng xe thôi. Thu hồi. Thu hồi xong, trời cũng sắp tối rồi, tìm một chỗ để nghỉ ngơi đi. Tối nay chúng ta ăn chút đồ ngon nhé. Được thôi, bắt đầu ăn nào. Vậy tôi không khách sáo đâu nhé, em. Ăn đi. À, cô. Cô ăn xong rồi à? Ăn cơm xong, khổ là không nghỉ ngơi ngay. Mà bắt đầu kiểm kê vật liệu cần thiết để độ máy lạnh. Máy nén điều hòa đã có. Quạt tản nhiệt cũng có, bằng mạch điện tử. 2 cái là đủ rồi. Vẫn còn thiếu ống dẫn chất làm lạnh. Khổ lạc lập tức mở giao diện thị trường giao dịch. Tìm kiếm ống dẫn chất làm lạnh. Khổ lạc đã chọn một người bán, trông có vẻ đáng tin cậy. Tiêu tốn 20 điểm sinh tồn. Đổi được 5 mét ống dẫn chất làm lạnh. Đến đây, toàn bộ vật liệu để độ máy lạnh đã được thu thập đủ. Đã phát hiện dự án cải tiến có thể thực hiện. Hệ thống điều hòa trên xe. Vật liệu yêu cầu, máy nén điều hòa S1 đã có. Quạt tản nhiệt S1 đã có, ống dẫn chất làm lạnh X5M.
Đã có, bằng mạch điện tử ức 2 đã có, điểm sinh tồn S100. Có tiến hành nâng cấp không? Có, đang cài đặt hệ thống điều hòa. Dự kiến mất 5 phút. Tinh, hệ thống điều hòa đã cài đặt thành công. Gió lạnh ở đâu ra thế này? Đây là máy lạnh sao? Khổ lạc, cậu cũng lợi hại quá đi mất. Nhanh như vậy đã gom đủ linh kiện rồi. Thế này thì không lo nửa đêm bị nóng tỉnh giấc nữa. Cô mau nghỉ ngơi đi, mê mơ. Mẹ kiếp, hôm nay đụng phải một con chó săn đột biến. Suýt chút nữa thì cắn nổ lốp chiếc xe bán tải của tôi rồi. Cũng may tôi cao tay hơn. Dùng vật phẩm tiêu hào chém chết nó. Lầu trên đã là cái gì? Hôm nay tôi còn gặp một con thần lằn biết phun lửa. Nếu không phải chạy nhanh thì tôi tiêu đời rồi. Cái nơi quỷ quái này ngày càng nguy hiểm. Có đại lão nào biết cách đối phó với loại sâu cát biết động thủ không? Cơm xe của tôi bị nó gặm thủng mấy lỗ rồi đây này. Các anh em, giai đoạn tân thủ sắp kết thúc rồi. Thời tiết nắng nóng đằng sau thì tính sao đây? Chiếc xe rách của tôi đến cái quạt còn không có. Không biết có ai chú ý đến số người tử vong ở các khu vực khác không? Tôi nhìn trên kênh thế giới thấy những khu vực khác, người chết nhiều đã vượt mốc 3.000 rồi. Khu của chúng ta còn đỡ, chưa đến 1.000 người. Cảm ơn đại lão đã bán bánh mì giá rẻ. Cùng nước suối đã cứu mạng tôi một phen. Chúc đại lão người tốt một đời bình an. Cộng 1, đại lão quá đỉnh. Nếu không có vật tư của đại lão, có lẽ tôi đã chết khát trên đường rồi. Cảm ơn đại lão đã cứu cái mạng chó của tôi. Khổ lạc. Nhìn kênh trò chuyện, rồi chìm vào giấc ngủ sâu. Kính gửi những người sống sót thân mến, để giúp mọi người thích nghi tốt hơn với môi trường đường bộ tận thế và nâng cao năng lực sinh tồn. Hệ thống đã tiến hành bản cập nhật tối ưu hóa sau. 1. Tối ưu hóa chức năng chế tạo. Người sống sót có thể thông qua việc học bản vẽ hoặc sách công thức để nắm vững phương pháp chế tạo vật phẩm. Chế tạo cần phải tập hợp đủ các vật liệu tương ứng và học cách cẩn thận trong công việc. Người dùng không được nôn nóng. Chúc tất cả những người đang học nâng cấp cải tạo, các chỉ dẫn liên quan trong quá trình nâng cấp đều có phản hồi tốt. Sẽ biến mất sau khi sử dụng, không thể lặp lại việc chế tạo cho cùng một bản nâng cấp. 2. Tối ưu hóa hệ thống xã hội, mở khóa tính năng. Người chơi mạnh có thể lựa chọn tạo hoặc tham gia nhóm. Nhóm sẽ sở hữu một kênh liên lạc độc lập, giúp các thành viên giao lưu và hợp tác. Chi tiết chức năng nhóm vui lòng xem tại mục nhóm trên vòng tay. Chúc các người sống sót may mắn. Khổ lạc đọc xong bằng hệ thống. Ngay lập tức mở kênh trò chuyện lên. Đệt, thông báo thế giới, sự kiện lớn sắp đến rồi. Chức năng chế tạo, bàn làm việc, bản vẽ thiết kế. Ý là sau này chúng ta có thể tự mình tìm đồ rồi. Bản vẽ cải tạo phương tiện là vật phẩm tiêu hao. Phải dùng não đấy. Vừa mở ra được một bản vẽ ra cố lưới trải nghiệm đi thuyền. Con tưởng là được dùng vô hạn chứ. Chức năng tổ đội, cuối cùng cũng có thể ôm đùi rồi. Có đại lão nào thu nhận không? Biết đánh, biết chịu đòn, chỉ là hơi tốn công một chút. Ban quản lý nhóm Long Đằng đang tuyển người. Tôi từng là giám đốc cấp cao của top 500 thế giới. Có kinh nghiệm quản lý phong phú và nguồn dự trữ vật tư. Yêu cầu, tuân thủ chỉ huy. Ưu tiên những người có khả năng tự bảo vệ nhất định. Cùng nhau tạo dựng huy hoàng, căn cứ người sống sót số 6 đang nhận người đây. Do nhân sự chính quy trước kia dẫn dắt, chúng tôi cung cấp đảm bảo thực phẩm cơ bản. Cùng nhau chống lại thảm họa. Ai có thiện chí thì nhắn tin riêng. Đoàn kỵ sĩ hoa hồng chiêu mộ các tiểu tỷ tỷ. Các anh trai lực lượng sẽ bảo vệ các cô. Vào đoàn là được tặng bánh mì, nước khoáng. Lầu trên cúp ngay. Đừng có sỉ nhục đoàn kỵ sĩ. Hội anh em thiết huyết thu nhận tất cả những hảo hán biết đánh nhau. Mục tiêu, lật đổ mọi con chó ngáng đường. Hội hộ chủ chiêu mộ những người sống sót bình thường. Không yêu cầu thực lực, chỉ cần đoàn kết giúp đỡ lẫn nhau, cùng nhau cầu sinh. Người liên hệ, lão Vương, có ai lập đội dưỡng lão không? Chỉ lo trồng trọt. Câu cà nếu có thể tìm thấy nước, cảnh giác. Cảnh giác, cẩn thận với những kẻ mượn danh nghĩa lập đội để lừa vật tư, thậm chí là giết người. Lòng người giàu sao được. Hãy tham gia với chúng tôi. Chúng tôi sẽ bảo đảm cho bạn. Chỉ cần 10 cái bánh mì, 10 chai nước. Trọng điểm là chức năng nhóm kia. Các anh em có thể tổ đội rồi. Cuối cùng cũng không phải một mình nơm nớp lo sợ nữa. Có đại lão nào lập đội gánh người mới không? Tôi làm được mọi thứ. Biết lái xe, biết làm ấm giường. Khổ lạc nhìn thông tin trong kênh trò chuyện. Trong lòng cũng dấy lên sóng gió. Hệ thống cửa hàng thu hồi vạn vật tuy mạnh mẽ, nhưng rốt cuộc tôi cũng chỉ có một mình. Đối mặt với thảm họa thiên nhiên có thể ngày càng khắc nghiệt, và những kẻ địch mạnh mẽ hơn có thể xuất hiện.
thậm chí là sự đe dọa từ những người sống sót khác. Rủi ro khi đơn độc hành động là quá cao. Việc thành lập một đội ngũ của riêng mình dường như là một sự lựa chọn tất yếu. Chức năng tổ đội, Lâm Tuyết, cô nghĩ sao? Tôi thấy đó là chuyện tốt. Hai người chúng ta tuy có thể đối phó với một số tình huống, nhưng tinh lực có hạn. Có người chia sẻ việc lái xe và canh gác. Gặp nguy hiểm cũng có thể chăm sóc lẫn nhau nhiều hơn. Đơn độc hành động quá nguy hiểm. Khổ Lạc kiểm tra mô tả chi tiết của chức năng chế tạo. Quả nhiên giống hệt như Khổ Lạc đã nghĩ. Muốn chế tạo vật phẩm trước hết cần có một bàn làm việc vật lý. Vật liệu để chế tạo bàn làm việc đều đã có, nhưng không gian bên trong thùng xe quá nhỏ, tạm thời chưa chế tạo vội. Đợi lúc nào có công thức cần dùng thì hãng tổng hợp. Xe minivan quá nhỏ rồi. Thời tiết đi lại hôm nay, bình thường, khí hậu sa mạc. Tốc độ gió cấp 3. Nhắc nhở đi lại, tin rằng mọi người có lẽ đều đã thích nghi rồi. Rốt cuộc những người không thích nghi đều đã, có lẽ vì chiếc dương bạc trước đó đã sai cạn may mắn của khu vực này. Vài trăm km tiếp theo, chỉ có 2 giường gỗ, mở ra cũng chỉ là những đồ cơ bản. Và nước để trị thương. Khổ Lạc, nhìn kìa. Chỉ một chút nữa là trúng đầu rồi. Thật đáng tiếc. Xin các người hãy cứu chồng tôi, anh ấy sắp không xong rồi. Đứng yên đó. Cho anh ta uống cái này đi. Anh không còn đau nữa. Cảm ơn hai người đã cứu tôi. Cái này là vật chúng tôi lấy được khi mở dương trước đây. Chúng tôi giữ lại cũng không có cách nào chế tạo. Có lẽ nó sẽ có chút hữu dụng với hai người. Xin nhất định phải nhận lấy, xem như là một chút lòng thành của chúng tôi. Ồ, phương pháp chế tạo hộp sửa chữa phương tiện. Thứ này có giá trị rất cao. Anh chắc chắn muốn đưa tôi sao? Đương nhiên, tôi tên là Vương Kiến Quân. Đây là vợ tôi đến Lý Lệ, con gái đến Vương Manh Manh. So với sự an toàn của họ, thứ này chẳng đáng là gì. Được, tôi nhận. Phát hiện sách kỹ năng. Cơ sở sửa chữa phương tiện. Có học không? Có, tít, học thành công. Chúc mừng bạn đã nắm vững phương pháp chế tạo hộp sửa chữa phương tiện. Sau khi sử dụng hộp sửa chữa, có thể giúp phương tiện chỉ định phục hồi 50 điểm độ bền. Vật liệu cần thiết, sắt F10, miếng cao su F5, đinh ốc F20, điểm sinh tồn F30. Ân nhân, tôi biết yêu cầu này rất mạo muội. Có thể cho chúng tôi gia nhập đội ngũ của hai người không? Xe của chúng tôi hỏng rồi. Tôi cũng bị thương nặng. Xăng và nước cũng sắp hết. Chỉ dựa vào bản thân chúng tôi, em là không sống sót nổi qua vài ngày. Chỉ cần có thể để gia đình 3 người chúng tôi sống tiếp, chúng tôi sẵn sàng làm bất cứ chuyện gì. Tôi tuy bị thương, nhưng sau khi hồi phục thì vẫn có thể chiến đấu. Tài nấu nướng của vợ tôi rất giỏi, có thể đảm nhận việc nấu cơm. Manh Manh cũng rất ngoan. Xin cầu xin hai người đó. Khổ Lạc và Lâm Tuyết trao đổi với nhau một ánh mắt. Hai bên đều nhìn thấy sự đồng ý trong mắt đối phương. Được, tôi đồng ý cho mọi người gia nhập, nhưng đội ngũ của tôi có quy củ. Bắt buộc phải tuân theo sự sắp xếp. Thời khắc quan trọng không được làm rơi giày xích. Chắc chắn rồi, chúng tôi nhất định sẽ nghe theo sự sắp xếp. Nên đặt tên là gì cho hay đây? Cứ gọi là Phá Hiểu đi. Hy vọng có thể xuyên thủng màn đêm, nhìn thấy bình minh. Nhóm Phá Hiểu đã được tạo thành công. Bạn đã trở thành đoàn trưởng. Vương Kiến Quân đã gia nhập nhóm Phá Hiểu. Lý Lệ đã gia nhập nhóm Phá Hiểu. Vương Manh Manh đã gia nhập nhóm Phá Hiểu. Lâm Tuyết đã gia nhập nhóm Phá Hiểu. Kênh trò chuyện nhóm đã được mở. Ân nhân, tôi đã mở quyền hạn của chiếc xe con cho cậu rồi. Không cần gọi là ân nhân, gọi tên tôi là được rồi. Vâng, Khổ Lạc đoàn trưởng. Phương tiện, xe con cũ nát. Độ bền, 28/100. Trạng thái, động cơ bị hư hại nghiêm trọng. Thân xe bị hư hại nghiêm trọng. Có thể sửa chữa phục hồi. Chế tạo xe phương tiện đến bàn làm việc đến chế tạo hộp sửa chữa phương tiện. Chế tạo thành công. Thu được hộp sửa chữa phương tiện H4. Xe minivan đã sử dụng hộp sửa chữa phương tiện H2. Độ bền phục hồi đến 120/120. Phát hiện phương tiện, xe con đã sử dụng hộp sửa chữa phương tiện H2. Độ bền phục hồi đến 100/100. Thu hồi, sau khi chỉnh đốn đơn giản, đội xe Phá Hiểu chính thức khởi hành. Vương ca, Lý tỷ, có nghe thấy không? Giữ khoảng cách xe, chú ý tình trạng đường xá. Đã rõ thưa Khổ Lạc đoàn trưởng, nghe rất rõ. Lái xe được khoảng hơn 1 giờ đồng hồ. Cảnh tượng ven đường phía trước khiến Khổ Lạc và Lâm Tuyết đồng thời chấn động tinh thần. Mau nhìn kìa, chỉ thấy cách đó khoảng 150 mét, trên bãi cát ven đường
đột nhiên xuất hiện. 5 chiếc dương tỏa ánh sáng màu đồng thanh. Chúng nằm san sát bên nhau. Đây là cảnh tượng chưa từng gặp gỡ trước đây. Quả nhiên đội ngũ đông người, dương báo làm mới ra cũng nhiều hơn. Chú ý, phía trước phát hiện 5 dương đồng xanh tụ tập. Tình huống bất thường, có thể có quái vật bảo vệ mạnh mẽ, giữ cảnh giác. 5 dương đồng xanh. Đã rõ, khi khoảng cách đến cụm dương báo còn khoảng 100 mét. Nguy hiểm tiềm ẩn là 3 con lợn rừng khổng lồ. Vương ca, vết thương của anh chưa lành, hãy ở lại trong xe bảo vệ tốt cho Lý Tỷ và Manh Manh. Đừng ra ngoài. Tuân lệnh Khổ Lạc đoàn trưởng. Khổ Lạc ra tay trước. Mục tiêu là con đi đầu ở giữa, trông có vẻ khỏe mạnh nhất. Mũi tên của Lâm Tuyết cũng bắn sát ngay sau đó. Uy lực của mũi tên này thật không nhỏ anh. Thu, lên xe. Thông báo thế giới, hỡi những người sống sót đáng thương. Kỳ an toàn tân thủ 3 ngày sắp kết thúc. Thông báo, để tạo điều kiện cho các người sống sót có một khoảng thời gian ngắn để nghỉ ngơi và chuẩn bị. Hệ thống sẽ làm mới ngẫu nhiên khu vực dịch vụ dọc theo tuyến đường. Từ 8 giờ tối đến 12 giờ đêm nay ở mỗi khu vực. Khu vực dịch vụ, tất cả mọi người sẽ có một ngày để nghỉ ngơi phục hồi. Quy tắc khu vực dịch vụ 1. Khu vực dịch vụ là khu vực an toàn tuyệt đối. Bên trong nghiêm cấm mọi hình thức chiến đấu và hành vi giết chóc. Kẻ vi phạm sẽ bị trừng phạt nghiêm khắc. 2. Mỗi khu vực dịch vụ đều có trang bị chỗ đỗ xe. Mỗi chỗ đỗ xe đều là không gian riêng tư. Nếu không có sự cho phép của chủ xe, người khác không thể đi vào. 3. Bên trong khu vực dịch vụ có cửa hàng cơ sở. Người sống sót có thể sử dụng điểm sinh tồn để mua sắm vật tư và dịch vụ. 4. Khu vực dịch vụ chỉ mở cửa trong 24 giờ. Sau 24 giờ sẽ tự động đóng lại và biến mất. Xin các vị sống sót hãy sắp xếp thời gian hợp lý. 5. Các chức năng khác bên trong khu vực dịch vụ xin vui lòng tự mình khám phá. Chúc các người sống sót may mắn. Tiếp đó, mở kênh trò chuyện lên. Đẹp, cơ chế bảo vệ tân thủ mất rồi sao? Tôi vẫn chưa chuẩn bị xong mà. 7 ngày nhiệt độ cao, đùa cái gì vậy? Bây giờ ban ngày trong xe đã như cái lồng hấp rồi. Còn nhiệt độ cao nữa thì có để cho người ta sống không? Trọng điểm là khu vực dịch vụ kia các anh em. Khu an toàn còn có thể mua đồ được nữa. Trời ơi, cuối cùng cũng có thể thở phào một hơi rồi. Khu vực an toàn tuyệt đối, nghiêm cấm giết chóc. Quá tốt rồi, lão tử cuối cùng không phải nơm nớp lo sợ. Sợ bị người ta giết cướp đồ nữa. Làm mới ngẫu nhiên từ 8 giờ đến 12 giờ đêm. Nếu không tìm thấy thì làm sao đây? Mẹ kiếp, chiếc xe rách này của tôi sắp hết xăng rồi. Không biết có thể cố gắng lết tới khu dịch vụ không nữa. Có chỗ đỗ xe riêng, tuyệt quá. Tối nay cuối cùng cũng có thể an tâm ngủ một giấc rồi. Căn cứ người sống sót số 6 đang nhận người đây. Do nhân sự chính quy trước kia dẫn dắt, chúng tôi cung cấp đảm bảo thực phẩm cơ bản, cùng nhau chống lại thảm họa. Ai có thiện chí thì nhắn tin riêng. Giai đoạn tân thủ đã kết thúc rồi. Xem ra tiếp theo là thời tiết nhiệt độ cao, bão cát, mưa exit. Những thời tiết khắc nghiệt này mới là thử thách sinh tử thực sự. Khu vực dịch vụ tốt quá. Chúng ta có thể nghỉ ngơi thật tốt một chút rồi. Còn có thể giao dịch và mua sắm đồ nữa. Biết đâu có thể bổ sung thêm một số vật tư chúng ta đang cần. Nhìn thừa. Khu vực dịch vụ đã xuất hiện ở 5 km phía trước. Lý Tỷ, bám sát xe nhé. Chúng ta tới khu vực dịch vụ. Được. Xác nhận danh tính. Khổ Lạc, phương tiện. Xe minivan, cho phép tiến vào. Đang phân bổ chỗ đỗ xe cho bạn. Khu Anh, số 077. Khu vực dịch vụ này quả là một nơi tốt. Vậy mà còn cầm đánh nhau. Đúng là không thể tin nổi. Đáng tiếc là chỉ mở cửa trong 24 giờ. Mê mơ. Thông báo có nói rồi. Kỳ tân thủ đã kết thúc. Phía sau chính là thời tiết nắng nóng. Chúng ta phải tận dụng tốt 24 giờ này. Chuẩn bị cho tốt. Tôi và Lâm Tuyết dự định sẽ đến khu vực cửa hàng và giao dịch xem sao. Tìm hiểu tình hình một chút. Nhân tiện bổ sung thêm chút vật tư. Tôi và Manh Manh sẽ không đi đâu. Kiến Quân vẫn chưa khỏi vết thương. Tôi phải chăm sóc cho anh ấy. Mọi người đi đi. Chúng tôi ở trong xe nghỉ ngơi cho tốt. Vậy hai người chú ý an toàn nhé. Tuy rằng ở đây cầm đánh nhau, nhưng tâm phòng người không thể không có. Sau khi nhóm Khổ Lạc, Lâm Tuyết ăn cơm xong, liền đi đến khu vực dịch vụ. Cầm lấy đi. Mặc dù ở đây cầm đánh nhau tư thủ, nhưng tâm phòng người không thể không có. Cẩn thận một chút thì vẫn tốt hơn. Đã rõ.
ta cũng đi xem thử đi. Thuốc thúc đẩy trị liệu, có thể xử lý nhanh ngoại thương, thúc đẩy vết thương khép miệng, có tác dụng trị liệu nhất định đối với nhiễm trùng nhẹ. Giá bán 100 điểm sinh tồn thuốc sức mạnh sơ cấp, sau khi sử dụng, sức mạnh tạm thời tăng 20% trong 10 phút. Giới hạn mua 2 ống, giá bán 500 điểm sinh tồn thuốc tốc độ sơ cấp, sau khi sử dụng, tốc độ tạm thời tăng 20% trong 10 phút. Giới hạn mua 2 ống, giá bán 500 điểm sinh tồn. Loại thuốc có thể nâng cao thuộc tính tạm thời này chính là con át chủ bài để bảo toàn giá cả đắt đỏ và giới hạn mua hàng, nhưng Khổ Lạc hiểu rõ giá trị trong đó. Lấy hết thuốc trị liệu sơ cấp, mua 10 ống, hai loại kia mua sạch. Bản vẽ xích chống trượt lốp xe, sau khi hỏng có thể chế tạo xích chống trượt lốp xe, tăng cường độ bám đường của phương tiện. Trong điều kiện đường xá khắc nghiệt, giá bán 600 điểm sinh tồn vật liệu cách nhiệt giữ ấm, biện pháp đối phó không ngờ tới với thời tiết nắng nóng và giá rét. Giá bán 30 điểm sinh tồn bán thịt sói hoang tươi sống. Đổi lấy sắt hoặc linh kiện cơ khí, bán dao phay tự chế. Sắc bén bền bỉ, chỉ cần 50 điểm sinh tồn. Thu mua xăng, ưu tiên số lượng lớn. Giá cả dễ thương lượng. Có ai dình sửa chữa xe cổ không? Độ bền xe của tôi chỉ còn 15 thôi. Cầu xin cao thủ giúp đỡ. Thủ lao hậu hĩnh. Vật phẩm đủ loại đa dạng. Từ thức ăn, vũ khí, công cụ đến các loại vật liệu không tên. Đồ trang sức kỳ lạ, thông tin quái vật tổng hợp được. Thậm chí còn có người cung cấp dịch vụ nào đó. Ha ha ha, người đẹp đi một mình à? Khu giao dịch này loạn lắm. Có muốn ca ca dẫn em đi dạo? Bảo vệ em an toàn không? Thật ngại quá người anh em, thật sự xin lỗi. Bạn tôi uống rượu giòm nên say bí tỉ rồi. Nói năng hàm hồ, mong anh bỏ qua cho. Cậu làm cái gì vậy? Sợ cái gì? Đây là khu vực dịch vụ. Thông báo viết rành ra đó. Cấm động thủ. Hắn ta còn có thể làm gì tôi? Trước mặt bao nhiêu người thế này chứ? Bây giờ là khu an toàn, hắn ta không dám động thủ. Nhưng ra khỏi khu vực dịch vụ mà xui xẻo chạm mặt thì sao? Lúc nãy cậu không nhìn kỹ món đồ trong tay gã đàn ông đó à? Đó là cung phù hợp. Chắc chắn là vũ khí giết người. Còn người phụ nữ kia, ánh mắt cô ta lạnh lùng như vậy. Hai người này tuyệt đối không phải dạng hiền lành. Chúng ta chỉ có 2 người và một chiếc xe tàn tạ. Thiếu ăn thiếu mặc. Đâu đáng, phải chuốc lấy rắc rối với kẻ vừa nhìn đã biết là khó xôi. Như vậy chứ? Cậu thử nghĩ xem, chỉ vì sướng miệng một chút mà làm mất mạng nhỏ thì thiệt thòi quá. Tôi chỉ là ngứa mắt với cái bộ dạng của họ thôi. Được rồi, nói ít vài câu đi. Người ta có vốn liếng để ngạo mạn. Chúng ta mau mau qua bên kia xem thử. Có đổi được vật tư gì hữu dụng không? Đó mới là việc chính. Ông chủ, cái này đổi thế nào? Không. Không đắt. Đưa tôi vài cái bánh mì hoặc một ít nước là được. Chuyện đó. Anh cũng ra phía sau ngủ đi. Ghế lái hẹp quá. Nằm co do ngủ không thoải mái đâu. Ngày mai còn chưa biết sẽ gặp phải tình huống gì. Dưỡng sức là quan trọng nhất. Được, chuyện đó. Anh, trước đây anh làm nghề gì? Không có gì đặc biệt. Nhân viên văn phòng bình thường thôi. Nhớ nhà không? Mê mơ. Tôi cũng nhớ. Không biết ba tôi và anh tôi thế nào rồi. Chào buổi sáng. Chào buổi sáng. Khổ Lạc ăn sáng xong bèn quay trở lại xe. Việc đầu tiên là mở bảng hệ thống. Khoảng cách để hệ thống nâng cấp lên NV5 chỉ còn thiếu hạn mức tiêu hao 1.500 điểm cuối cùng. Hôm nay phải tiêu dùng một đợt nữa. Cố gắng trước khi rời khỏi khu vực dịch vụ, nâng cấp hệ thống lên cấp 5. Cảm thấy đỡ hơn nhiều rồi, chắc là đã hồi phục được 7-8 phần. Chắc là không ảnh hưởng đến việc đi lại và một số hoạt động nhẹ nhàng nữa. Kể ra Vương ca hồi phục cũng khá tốt. Vậy hôm nay chúng ta cùng đi dạo khu vực dịch vụ đi. Xem những chỗ hôm qua chưa kịp ghé. Tiện thể thu thập thêm chút thông tin. Được đó. Con muốn đi xem thử có ai bán đồ chơi không? Di chuyển hôm nay. Nhiệt độ 15 đến 26 độ C. Khí hậu, mùa xuân, tốc độ gió, cấp 2. Gợi ý di chuyển, thời tiết đẹp hiếm có. Hãy dâng sức để đón nhận thử thách nhé.
Ha ha ha, thấy chưa? Đã bảo là thân thủ của tôi nhạy bén mà. Xử lý dễ dàng, tối nay có thêm món ăn rồi. Mẹ kiếp, thử thách rách nát gì thế này. Quái vật bên trong cũng nham hiểm quá rồi. Suýt chút nữa là phế luôn cánh tay của ông đây rồi. Chỉ vì chút phần thưởng còn con đó thật sự không đáng. Được rồi. Người không sao là tốt rồi. Lần sau chúng ta không tới đây nữa. Nơi này hố người quá đi. Xem ra thử thách trong này không hề đơn giản. Chúng ta đừng vào đó. Không cần thiết phải mạo hiểm vì chút điểm sinh tồn này. Giữ lại sức lực để đối phó với thảm họa tiếp theo quan trọng hơn. Cấp 5 lần, cấp 5 lần. Cấp 5 lần, trúng không? Trúng không? Ha ha ha, ông đây trúng rồi. Cấp 5 lần, 200 điểm sinh tồn. Hết rồi, mất trắng cả rồi. Chút điểm sinh tồn cuối cùng. Thức ăn của tôi. Đi thôi, ở đây cũng chẳng có gì đáng xem. Đội xe lôi đình tuyển mộ một cung thủ tầm xa. Yêu cầu bắn cung chuẩn xác. Phục tùng chỉ huy. Cung cấp chỗ ăn ở. Đảm bảo an toàn. Đội xe hắc báo tuyển người. Yêu cầu ưu tiên cựu chiến binh. Ưu tiên người có kinh nghiệm lái xe tải hạng nặng. Ưu tiên bác sĩ. Đãi ngộ, thương lượng trực tiếp, cung cấp nhu cầu cơ bản, đảm bảo chỗ ở, tìm đội lập nhóm, bản thân cao to khỏe mạnh. Đánh đấm cừ khôi. Chỉ cần bao no là được. Có người tốt bụng nào thu nhận tôi không? Tôi làm được mọi việc. Giặt quần áo nấu cơm đều được. Chỉ xin một miếng ăn thôi. Thợ sửa xe chuyên nghiệp. Thành thạo cải tiến các loại xe. Có sẵn dụng cụ. Tìm kiếm đội xe có thực lực để hợp tác. Đãi ngộ thương lượng trực tiếp. Đối mặt với tương lai ngày càng nguy hiểm, chỉ dựa vào sức lực của mấy người chúng ta thì vẫn quá mỏng manh. Chúng ta cần thêm nhân lực. Cần nhân tài ở mọi phương diện, ví dụ như chiến đấu, y tế, trinh sát, hậu cần vân vân. Một đội ngũ có cơ cấu hoàn thiện hơn, phân công rõ ràng hơn, mới có thể tiến xa hơn trong thảm họa sắp tới. Có điều, trong thời thế khó lường này là người khó đoán, vì sự sống còn, sự phản bội và ám hại lén lút diễn ra nhan nhản. Làm thế nào để chọn ra người đáng tin cậy, có năng lực và có thể hòa nhập vào nhóm, là một bài toán khó khăn lớn. Khổ là quan sát kỹ lưỡng từng người có mặt trên sân. Những kẻ trông xảo trá xảo quyệt, ánh mắt láo liên. Căn bản là không cần xem xét, khổ là có mục tiêu rất rõ ràng. Tìm kiếm những người sống sót sở hữu kỹ năng thiết thực, tính cách tương đối đáng tin cậy. Nhưng vì nhiều lý do khác nhau mà rơi vào cảnh khốn cùng. Dệt hoa trên gấm tất nhiên là tốt. Nhưng đưa than sưởi ấm trong tuyết mới đổi lại được lòng trung thành, thường là vững chắc hơn rất nhiều. Rất nhanh, một bóng dáng nổi bật thu hút sự chú ý của cậu. Đó là một người đàn ông. Nhìn bằng mắt thường thì cao hơn 2 mét. Thân hình vạm vỡ như một con gấu nâu. Nhưng khối cơ bắp cuồn cuộn căng phồng dưới lớp áo. Nhưng lại trái ngược hoàn toàn với vẻ ngoài cường tráng ấy. Trên mặt gã lộ rõ vẻ xanh xao vàng bọt không che giấu được, cùng với tia chất phát xen lẫn ngượng ngùng trong ánh mắt. Dưới chân gã đặt một tấm ván gỗ thô kệch. Trên đó được viết ngoằn ngoèo bằng than củi mấy chữ lớn: tìm nhóm lập đội, giỏi đánh giỏi chịu đòn, chỉ cần bao no. Hai chữ bao no được cố ý tô đậm, trông đặc biệt dễ thấy. Khóe miệng khổ lạc khẽ nhếch lên tạo thành một vòng cung. Thú vị đấy. Người anh em xưng hô thế nào? Tôi tên là Viêm Sơn. Các người đang tuyển người à? Mê mơ. Yêu cầu của anh cũng thực tế đấy. Hết cách rồi, tôi cái gì cũng tốt. Chỉ là ăn hơi nhiều. Vật tư có được từ việc mở dương trước đây. Đa phần tôi đều đổ lấy đồ ăn cả rồi, mà vẫn không đủ no. Nhiều nhóm nghe tôi nói, một bữa phải sơi gọn người mấy cái bánh bao, đều từ chối thẳng thừng. Viên Sơn của thật có một chiếc xe tải nhỏ, nhưng nhiên liệu sắp cạn kiệt. Không gian lưu trữ cũng trống rỗng. Ngay cả việc tự duy trì sự sống cũng đã khó khăn, huống chi là lái xe đi tiếp. Đội xe phá hiểu của chúng tôi đang tuyển người, tôi có thể đảm bảo bao no. Chỉ cần nỗ lực làm việc. Thật sao? Bao no, tất nhiên. Nhưng chúng tôi cũng có quy củ. Thứ nhất, phải hoàn toàn phục tùng mệnh lệnh của tôi. Thứ hai, tuân thủ kỷ luật nhóm. Không được tự ý hành động. Không được phản bội đồng đội. Anh làm được không? Được, chỉ cần cho tôi ăn no. Bảo tôi làm gì cũng được. Viên Sơn tôi nói là làm. Tuyệt đối không nuốt lời. Tính, Viên Sơn đã tham gia đội ngũ. Phá hiểu, ăn tạm cái này lót dạ đi. Xe của anh đậu ở đâu? Về xe nghỉ ngơi trước đi. 7 giờ tối tôi sẽ thông báo anh tập hợp. Cảm ơn lão đại. Xe của tôi ở trong góc kia. Tôi quay về đợi ngay đây.
Tên to xác này nhìn là biết người thật thà, là một trợ thủ đắc lực. Vấn đề thức ăn không tạo áp lực lớn với chúng ta, có thể dùng thức ăn đổi lấy một lực chiến đáng tin cậy. Rất có lợi. Chào anh, chúng tôi là đội xe phá hiểu. Rất hứng thú với kỹ năng của anh. Này sư phụ, tìm anh nãy giờ. Mấy cái nhóm nhỏ lẻ tèo tèo dăm 3 người này, thì có gì mà bán chứ? Chúng tôi là đội xe lô đình, hơn 20 người. 5 chiếc xe tải nặng và xe địa hình đã được cải tiến. Sao nào, làm việc với chúng tôi đi. Đảm bảo an toàn cho anh. Mỗi ngày ít nhất 2 cái bánh bao, 500ml nước. Biểu hiện tốt còn có thêm phần thưởng. Thật sự bằng lòng, đương nhiên bằng lòng. Có thể gia nhập đội xe lôi đình là vinh hạnh của tôi. Tôi tên là Chu Văn, đội trưởng cứ gọi tôi là Lão Chu là được. Nhai danh, nghe rõ chưa? Không phải hạng ớt ơ, chó mèo nào cũng có thể lập đội xe đâu. Thôi buổi này, thực lực mới là đạo lý cứng. Có những người ấy à? Tốt nhất cứ ngoan ngoãn mà tìm một cái đùi to mà ôm cho an toàn. Đừng ra đấy tự chuốc lấy nhục nữa, ha ha ha. Tôi lập đội xe. Liên quan gì đến anh? Đội trưởng, hắn nói hình như không sai. Hình như thật sự không liên quan gì đến chúng ta. Câm miệng. Hừ, một mép khá đấy. Nhại danh, mày có mầm rồi đấy. Mong là cái xương của mày cũng cứng như cái miệng của mày vậy. Ra khỏi khu dịch vụ này. Tốt nhất là hãy cầu nguyện, đừng để đội xe lôi đình của tao đụng phải tụi mày. Bằng không tao sẽ cho tụi mày sống không bằng chết. Chết không được siêu sinh. Mày muốn chết? Ơ. Đồ danh con, tao phải giết mày. Anh tuyển người à? Phải, có quy định gì không? Phục tùng mệnh lệnh, tuân thủ kỷ luật, đặt lợi ích nhóm lên trên hết. Vật tư phân chia như thế nào? Vật tư sinh tồn cơ bản chia theo nhu cầu, thu hoạch thêm chia theo cống hiến. Ai là người quyết định? Tôi quyết định. Quyết định lớn sẽ bàn bạc với thành viên cốt cán. Nhưng quyền quyết định cuối cùng là ở tôi. Đội chúng tôi quan trọng nhất là sự đoàn kết và tin tưởng. Tôi tên Tô Vị Vi. Có học quá chút võ thuật đối kháng. Tài bắn súng cũng được. Nhưng tôi không ở một mình. Tôi còn có người dì đi cùng. Dì ấy tên là Thẩm Huyền Tình. Chỉ là người bình thường, không có khả năng chiến đấu và cần được bảo vệ. Xe của chúng tôi là một chiếc mô tô 3 bánh. Không có khả năng phòng thủ. Tốc độ cũng chậm. Cô ấy nói thẳng về hoàn cảnh và gánh nặng của mình. Rõ ràng việc xin vào nhóm trước đó của cô ấy, có lẽ vì gánh nặng này mà liên tục thất bại. Cô ấy và dì Thẩm Huyền Tinh không phải không gặp đội nào chịu nhận. Nhưng vấn đề là ở thế này. Hai mỹ nữ có xem xét gia nhập đội xe chúng tôi không? Bảo đảm hai người ăn sung mặc sướng. Đội trưởng chúng tôi rất biết cách chăm sóc người khác. Đặc biệt là đối với những người như hai cô. Ha ha, ai hiểu thì tự hiểu, em gái bắn súng giỏi đấy. Nhưng vị gì này lại chẳng biết làm gì. Hơi vướng víu. Tuy nhiên, nếu hai người sẵn lòng, chắc cũng hiểu ý tôi chứ. Được thôi. Chỉ cần tuân thủ quy tắc, nỗ lực đóng góp cho nhóm. Dì của cô cũng là một phần của đội xe chúng tôi. Chúng tôi sẽ bảo vệ và chu cấp những thứ cần thiết cho cuộc sống. Vậy được, chúng tôi gia nhập. Chào mừng gia nhập. Bây giờ cô đi thông báo cho dì. Rồi lái xe mô tô 3 bánh của hai người đến khu vực chúng tôi đang đậu xe. Gặp nhau ở vị trí cụ thể tôi sẽ gửi cho cô. Được. Tuy không chiêu mộ được thợ sửa xe chuyên nghiệp, nhưng lại thu nạp được 2 thành viên có năng lực chiến đấu tốt. Cũng coi như chuyến đi này không uổng công. Nhưng đội xe lôi đình kia xem ra khi rời khỏi khu vực dịch vụ sẽ có khá nhiều rắc rối đây. Thế giới này vốn là cá lớn nuốt cá bé. Muốn tồn tại bình yên thì phải sở hữu thế lực có thể nghiền ép mọi thách thức. Chỉ còn thiếu chưa tới 800 điểm. Hệ thống sẽ nâng cấp lên một lần nữa. Không biết cấp độ tiếp theo liệu có vũ khí nóng không nhỉ? Ông chủ, mấy món nội thất này bán thế nào? Cậu nhìn chúng mấy thứ này của tôi sao? Cái bàn này đổi lấy 4 cái bánh bao. Hoặc vật liệu có giá trị tương đương là được. Ghế thì 1 cái, tủ này 3 cái. Giá này có thể nói là rất phải chăng. Được. Tôi lấy hết mấy thứ này. Hứ, lấy. Lấy hết sao? Đúng, lấy hết. Cảm ơn người anh em. Cảm ơn cậu nhiều lắm. Ông chủ, tôi thấy tay nghề của anh tốt đấy. Ngoài làm mấy món này, anh còn biết làm gì khác không? Tôi là Lý Minh Viễn. Trước đây ở làng là một thợ mộc. Nghề gia truyền. Sau này theo đội thi công lên thành phố làm thuê, cũng học được chút nghề xây dựng.
xây tường chát vữa, xây nhà các cửa gì cũng biết cả. Lý ca, đội xe phá hiểu chúng tôi đang tuyển người. Tôi thấy anh tay nghề giỏi, tính người cũng thật thà. Có hứng thú gia nhập đội xe của chúng tôi không? Khổ Lạc đội trưởng, cảm ơn cậu đã coi trọng tôi. Không giấu gì cậu nhé. Tôi không ở một mình. Tôi còn có ba mẹ già đi cùng. Đều hơn 50 cả rồi, sức khỏe vẫn còn cứng cáp, nhưng tuổi cũng cao rồi. Trước đây tôi cũng có hỏi qua vài đội xe. Người ta vừa nghe tôi còn dẫn theo 2 người già, thì đều lắc đầu, chê là gánh nặng vướng víu, không muốn nhận. Không vấn đề gì, cùng gia nhập đi. Đội xe của chúng tôi không nuôi người rảnh rỗi, nhưng cũng tuyệt đối không bỏ rơi người nhà. Chúng tôi không thiếu mấy miếng cơm này. Tốt, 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 Khổ Lạc đội trưởng. Tôi thay mặt ba mẹ tôi cảm ơn cậu. Lý ca, anh cứ đưa 2 bác thu xếp đồ đạc trước đi. Sau đó đến khu vực chúng tôi đậu xe để tập hợp. Vị trí cụ thể tôi đã gửi cho anh rồi. Tối nay mọi người cùng nhau ăn bữa cơm, làm quen với nhau. Được, cảm ơn đội trưởng nhé. Chúng tôi sẽ qua đó ngay đây. Mọi người thu dọn đồ đạc trên xe trước đi. Sắp tới sẽ phải bước vào thời tiết nắng nóng rồi. Làm cách nhiệt cho xe trước đã. Nếu không ban ngày trong xe có thể nướng 9 người đấy. Khổ Lạc mở không gian hệ thống, lấy vật liệu cách nhiệt ra. Dưới sự đồng tâm hiệp lực của mọi người, công việc bảo dưỡng của đội xe 5 chiếc xe bắt đầu. Khổ Lạc lấy ra một lượng lớn thức ăn, bánh mì, lẩu tự sôi, mì gói, thịt bò khô, xúc xích, còn có cả shipper rắc và câu cua ướp lạnh. Bày đầy ắp trên bàn. Vừa ăn vừa trò chuyện nhé, mọi người làm quen với nhau đi. Tôi xin phép trước nhé, tôi tên là Lý Minh Viễn. Nhìn già dặn thế thôi, chứ thực ra mới 36 tuổi, trước đây là một thợ mộc. Cũng biết trước nghề xây dựng, xây nhà, xây tường gì cũng thành thạo. Vị này là ba tôi, Lý Đức Niên. Vị này là mẹ tôi, Từ Huệ Phân. Tôi trước đây sống ở vùng núi quê nhà. Thời trẻ nhờ săn bắn mà nuôi sống gia đình. Biết dùng cung tên, cũng biết chút mánh khóe đặt bẫy. Tôi chỉ là một bà lão nông thôn chẳng có bản lĩnh gì. Chỉ biết làm chút việc đồng áng, khâu khâu và vá. Nếu không phải thời buổi này không cho trồng trọt, tôi trồng trọt là có thể nuôi sống các người rồi. Chào mọi người, tôi tên là Tô Vi Vi. Trước đây nhà mở võ đường. Tôi được coi là huấn luyện viên vũ khí, giỏi dung trùng thương, cũng có luyện qua võ thuật đối kháng. Chào mọi người, tôi tên là Thẩm Uyển Tình, là dì của Vi Vi. Trước đây tôi mở công ty, làm quản lý. Đến nay rồi, cảm thấy bản thân dường như chẳng có tác dụng gì nữa. Huyền Tinh tỷ, chị đừng nói vậy. Đội ngũ giống như một cỗ máy tinh vi. Mỗi người đều là một linh kiện không thể thiếu. Kinh nghiệm quản lý, khả năng giao tiếp điều phối, ở bất cứ thời điểm nào cũng là tài sản quý giá. Chỉ cần mọi người đoàn kết, đồng lòng, ai nấy dốc hết khả năng, thì không có cửa ải nào không vượt qua được. Đến lượt chúng tôi rồi, tôi tên là Vương Kiến Quân, là lính giải ngũ. Chẳng có bản lĩnh lớn lao gì, chỉ là có chút sức lực. Biết bắn súng, đây là vợ tôi Lý Lệ. Trước đây là y tá. Biết chăm sóc người bệnh, đây là con gái tôi, Vương Manh Manh. Cháu chào ông bà, cô chú, anh chị ạ. Cháu tên là Vương Manh Manh. Cháu ngủ rất ngoan, ăn cũng không nhiều, sẽ không lãng phí lương thực mà mọi người vất vả tìm được đâu ạ. Cháu tuy còn nhỏ, nhưng cũng sẽ cố gắng giúp mọi người làm việc ạ. Manh Manh giỏi quá, yên tâm đi, chú hứa sẽ cho cháu bữa nào cũng được ăn no. Mau ăn chóng lớn nhé. Tôi tên là Viêm Sơn. Tôi lớn lên trong chùa từ nhỏ, là một hòa thượng. Hòa thượng sao? Nhưng năm 20 tuổi, tôi đã bị lão phương trượng đuổi xuống núi rồi. Tại sao? Vì tôi ăn quá khỏe. Lão phương trượng nói, tôi ăn một bữa bằng 10 la hán trong chùa cổng lại. Cứ ăn tiếp như vậy, tiền nhang đèn cũng không đủ cho tôi mua gạo. Sau đó tôi lên thành phố lớn làm thuê làm mướn. Việc gì cũng làm, tuy lão phương trượng đuổi tôi đi, nhưng các sư huynh đệ trong chùa cách một thời gian lại lén lút liên lạc với tôi, hỏi tôi sống có tốt không, có thiếu tiền không. Tôi đến giờ vẫn chưa nghĩ ra. Sư phụ tại sao cứ khăng khăng đuổi tôi đi? Tôi ăn nhiều, làm việc cũng nhiều mà. Ha ha, tên ngốc này. Có lẽ sư phụ cậu không phải chê cậu ăn nhiều,
mà là muốn cậu xuống núi. Dấn thân vào hồng trần cuồn cuộn này rèn luyện một phen đấy. Rèn luyện hồng trần sao? Mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi. Nói không chừng có ngày cậu lại được gặp lại họ đấy. Mê mơ. Đến tôi rồi, tôi trước đây là cảnh sát. Biết một chút chính xác và suy luận. Cuối cùng là tôi tên là Khổ Lạc. Rất vui được cùng mọi người lập thành đội xe phá hiểu. Giống như tôi đã nói trước đó, bước vào cánh cửa này, chúng ta chính là người một nhà. Con đường tương lai chắc chắn đầy rẫy nguy hiểm, đủ loại thiên tai, thậm chí có thể còn có nhân họa. Nhưng tôi đảm bảo, chỉ cần Khổ Lạc tôi còn một hơi thở, sẽ dốc hết khả năng lớn nhất, dẫn dắt mọi người cùng nhau sống sót và sống tốt hơn nữa. Cơm cũng ăn hòm hòm rồi, tôi xin sắp xếp một chút. Sáng sớm ngày mai xuất phát, trật tự đội xe của chúng ta tạm thời sắp xếp như sau: xe van của tôi dẫn đường, xe hơi của Vương Kiến Quân theo sau, xe khách nhỏ của Lý Minh Viễn đi giữa, xe tải nhỏ của Viêm Sơn bọc hậu. Thế xe của tôi đâu? Đừng vội, tôi chưa nói xong mà. Vivi, mô tô 3 bánh của cô tốc độ chậm. Ngày mai mọi người cùng nhau đưa xe lên xe tải lớn của Viêm Sơn, 2 người thì ngồi xe khách nhỏ của Minh Viễn. Đợi sau này xe của 2 người nâng cấp rồi lại lấy súng lái. Lâm Tuyết, cô đi chung xe với tôi. Ngồi ghế phụ trách quan sát và chi viện hỏa lực tầm xa. Lý Đức Niên đại gia, tài nghệ cung tên của bác không tồi. Lát nữa tôi sẽ trang bị cho bác một cây cung tốt. Bác phụ trách chi viện tầm xa và cảnh giới doanh trại nhé. Tôi Huệ Phân đại mụ và Lý Lệ tẩu tử, 2 người phụ trách hậu cần và đảm bảo sinh hoạt cho mọi người. Lý Lệ tẩu tử, tôi có chút khăn mặt. Xà phòng các loại, lát nữa chị phân phát cho mọi người nhé. Được rồi, thời gian không còn sớm nữa. Mọi người mau về xe của mình nghỉ ngơi sớm đi, dưỡng sức cho tốt. Từ ngày mai mới là thử thách thực sự. Tít, phát hiện điểm sinh tồn tiêu hao tích lũy. Đã đáp ứng điều kiện nâng cấp. Có xác nhận nâng cấp hệ thống cửa hàng thu hồi vạn vật không? Xác nhận nâng cấp. Nâng cấp hệ thống thành công. Cấp độ hiện tại, NV5. Danh mục y tế, thêm mới, thuốc trị liệu sơ cấp cần 100 điểm sinh tồn một đống. Bộ sơ cứu cần 20 điểm sinh tồn. Thuốc cảm cúm cần 10 điểm sinh tồn một hộp. Thuốc tiêu viêm đến 15 điểm sinh tồn một hộp. Danh mục thực phẩm thêm mới, bột mì 5 điểm sinh tồn 1 kg, gạo 5 điểm sinh tồn 1 kg, bia 10 điểm sinh tồn một chai, muối ăn 5 điểm sinh tồn một gói, đường trắng 10 điểm sinh tồn một gói, nước tương 15 điểm sinh tồn một chai, dầu ăn 50 điểm sinh tồn một can. Danh mục vũ khí thêm mới, đao đường kim cương 150 điểm sinh tồn, trường thương kim cương 150 điểm sinh tồn, trọng chùy phá giáp 150 điểm sinh tồn, cung phức hợp 300 điểm sinh tồn. Danh mục công cụ thêm mới, bộ đồ tác chiến chống mài mòn, kiểu nam và nữ 50 điểm sinh tồn một bộ, áo VC chống đâm cơ bản 80 điểm sinh tồn, găng tay chiến thuật 20 điểm sinh tồn. Mua cho Tô Vivi một cây trường thương kim cương, thương pháp của cô ấy rất khá. Viêm Sơn chọn một cây trọng chùy phá giáp nặng nề, rất thích hợp để anh ta phát huy lợi thế sức mạnh. Mua cho bác Lý Đức Niên một cây cung phức hợp và 50 mũi tên kim cương. Cho Vương Kiến Quân, Lâm Tuyết, Lý Minh Viễn, Tô Vivi, Viêm Sơn, mỗi người trang bị một bộ đồ tác chiến chống mài mòn và áo VC chống đâm. Cơ bản, mọi thứ đã sẵn sàng, chỉ chờ ngày mai nữa thôi. Thông báo thế giới. Địa ngục rực lửa kéo dài 7 ngày. Thời tiết nắng nóng cực đoan chính thức bắt đầu. Nhiệt độ cao nhất hôm nay dự kiến 54 độ C. Thay đổi môi trường. Thêm mới một số điểm tài nguyên hoang dã. Phó bản đặc thù vân vân. Xin người sống sót hãy cẩn thận khám phá. Tất cả mọi người trước 8 giờ phải vào trong cục diện. Chúc mọi người may mắn. Mọi người, nhận được thông báo rồi. Thời tiết nắng nóng bắt đầu. Lập tức thu dọn đồ đạc chuẩn bị xuất phát. Viêm Sơn, anh dọn dẹp phần đầu xe của mình đi. Chuẩn bị đưa xe 3 bánh của Tô Vivi lên. Lý Minh Viễn, mọi người ngồi xe khách của anh. Rõ, tôi đi làm ngay đây. Rõ, thưa đội trưởng. Rõ, thưa đội trưởng. Này. Sau khi phân chia vật tư, đợi đúng 8 giờ. Giây tiếp theo, 5 chiếc xe đã xuất hiện trên một con đường cao tốc. Vùng hoang dã thẳng tắp, trống trải đến gai người. Mặt đường nhựa bị phơi nắng đến phát bỏng. Nhưng khe nứt nẻ có thể thấy ở khắp nơi. Giữ nguyên đội hình, tiến lên với tốc độ 80 km mỗi giờ. Nhiệt độ di chuyển hôm nay 35 đến 54 độ C. Khí hậu, nắng nóng ngày thứ nhất. Tổng cộng 7 ngày địa hình, vùng hoang dã.
Gợi ý di chuyển, địa ngục rực lửa đã giáng xuống. Hãy làm tốt biện pháp chống nắng nóng. Hãy cầu nguyện cho bản thân, đừng biến thành một miếng thịt nướng bên đường nhé. Hỡi những người sống sót đáng thương. Nhờ sự cải tiến trước đó của Khổ Lạc, nhiệt độ trong xe được duy trì ở một mức độ tương đối dễ chịu. Khổ Lạc đã mở bảng điều khiển cửa hàng. Thời tiết nắng nóng, nước và vật tư giải nhiệt chắc chắn sẽ có giá trên trời. Khổ Lạc tận dụng nước suối đóng chai loại 1, 5 lít và 5 lít mới, được bổ sung sau khi nâng cấp, cùng với một số bánh mì và mì gói, đưa số lượng lớn lên chợ giao dịch. Ghi rõ là đồ lấy các loại vật liệu cơ bản, kim loại phế liệu, công cụ bị hỏng vân vân có thể thu hồi. Quả nhiên vật tư vừa đưa lên gần như là sạch bóng trong giây lát. Nhìn thanh tiến trình điểm sinh tồn, tiêu hao tích lũy cần thiết để nâng cấp, chậm chậm nhưng kiên định nhích về phía trước. Trong lòng Khổ Lạc tràn đầy sự phấn khích, có lẽ rất nhanh sẽ có thể thăng cấp tiếp theo rồi. Cùng lúc đó, nóng chết tôi rồi. Lão đại, cái buồng lái xe tải này y như cái lồng hấp vậy. Tôi cảm giác đầu tôi có thể dùng để rán trứng luôn rồi. Két, xe khách nhỏ bên tôi cũng khổ sở lắm đây. Không có điều hòa của thật khó chịu quá. Ba mẹ, hai người lấy khăn ướt lau mặt cho mát đi. Ngô, nóng quá. Dì ơi, dì không sao chứ? Có muốn uống chút nước không? Dì không sao, Vi. Cháu cũng uống chút đi. Đừng để cảm nắng, mọi người chịu đựng một chút. Chú ý bổ sung lượng nước. Đội trưởng Khổ Lạc, tình hình bên cậu thế nào rồi? Mọi người cố gắng giữ vững, chú ý quan sát tình hình đường xá. Hết nước thì nói với tôi. So với việc động viên lẫn nhau trong cánh chat đội ngũ, thì cánh chat khu vực lúc này đã hoàn toàn nổ tung. Mẹ kiếp, thời tiết quái quỷ gì thế này? Xe của ông đây không có điều hòa. Sắp chết rồi. Nước. Ai có nước bán không? Tôi dùng miếng bánh mì cuối cùng để đổi. Hu, vòng tay của tôi không còn điểm sinh tồn nữa. Hết nước rồi, ai có thể giúp tôi với? Cầu xin đại lão ẩn danh. Đại lão ơi, xin anh hãy dùng lòng từ bi mở yêu cầu kết bạn đi mà. Tôi bằng lòng làm mọi thứ. Chỉ xin một ngụm nước, một nơi có thể che nắng. Đại lão ẩn danh chắc chắn có cách giải nhiệt. Nghe nói anh ấy có cả shipper rác. Thời tiết này mà có shipper rác ướp lạnh anh. Nghĩ thôi cũng không dám nghĩ. Đại lão, cầu xin hãy mang tôi đi cùng. Trước đây tôi là kỹ sư, biết sửa xe. Tôi còn có một cô em gái xinh đẹp, giỏi ca múa. Tít, phát hiện phía trước 500 mét là mới dương báo. Tất cả chú ý. Phía trước phát hiện dương báo, giảm tốc độ tiến lại gần, giữ vững cảnh giác. Kiến nghị đề phòng dẫn dụ, mức độ nguy hiểm cao. Đối với phiên bản hiện tại mà nói, đặc tính, xung phong cuồng bạo, da dày thịt béo. Điểm yếu, chưa rõ, vãi chưởng. Thứ này cũng gắt quá rồi đấy. Tất cả mọi người hành động theo kế hoạch. Lý Uy, chị dâu, Manh, Thím Từ, Thẩm Huyền Cầm lập tức chuyển hết lên xe con của Kiến Quân. Thẩm Huyền Cầm lái xe về phía sau, giữ khoảng cách an toàn. Rõ, tôi và Lâm Tuyết lên nóc xe khách nhỏ, chuẩn bị tấn công tầm xa. Bác Lý, bác cũng lên đây dùng cung tên yểm trợ. Được thôi, Vi, anh Minh Viễn, hai người yểm trợ bên hông xe khách nhỏ, tìm cơ hội tấn công cận chiến từ cửa sổ xe. Đã nhận, Nham Sơn, xe tải của cậu lớp vỏ dày, thu hút sự chú ý của chúng ở mặt trước. Chú ý né tránh, đừng chống đỡ cứng nhắc. Biết rồi đại ca, sẵn sàng chiến đấu, bắt đầu. Phân giải thu được. Thịt bò đột biến X20, nhận được da bò đột biến X18, nhận được. Loại pha lê cấp 1 dấu nhân 3. Nhận được kháng sinh 5 đơn vị, nhận được điểm sinh tồn 200. Nhận được gói giáp cơ bản 10 đơn vị. Nhận được thuốc trị liệu sơ cấp 3 đơn vị. Nhận được xăng 150 lít. Nhận được linh kiện cơ khí thông dụng 20 đơn vị. Nhận được bản vẽ 1 đơn vị. Bản vẽ cải tạo điều hòa trên ô tô.
Vật liệu yêu cầu, máy nén điều hòa X1. Quạt tản nhiệt X1. Ống dẫn khí lạnh X5m. Bằng mạch X2. Điểm sinh tồn S100. Hiệu quả. Lắp đặt thêm hệ thống điều hòa cho phương tiện. Có thể điều chỉnh nhiệt độ trong xe. Bản vẽ điều hòa. Vái trưởng. Là bản vẽ điều hòa. Vật liệu có đủ không? Đại ca, đủ à? Vật liệu chúng ta đều có. Cái điều hòa này, chúng ta ưu tiên lắp vào xe khách nhỏ của Minh Viễn nhé. Lắp lên xe chúng ta, đúng vậy. Xe khách nhỏ không gian lớn nhất. Nhiều chỗ ngồi, có thể dùng làm nơi nghỉ ngơi chính của đội chúng ta và để luân phiên thay ca. Có điều hòa rồi, mọi người nghỉ ngơi trong xe cũng sẽ được tốt hơn. Để đối phó với cái nóng sắp tới, đội trưởng Khổ Lạc nói đúng. Xe khách nhỏ không gian rộng, lắp ở đó là thích hợp nhất. Đạo diễn, rõ. Hệ thống điều hòa trên xe đang được lắp đặt. Dự kiến tiêu tốn 5 phút, đang sửa chữa. Sửa chữa thành công. Tinh. Hệ thống điều hòa lắp đặt thành công. Trời đất ơi. Đây là thiên đường sao? Lại đâm anh. Có khung mì mát tránh nóng di động này rồi. Bầu không khí của cả đội rõ ràng trở nên sôi nổi hơn. Tài xế lái xe tải nhỏ và xe con. Tuy vẫn oi bức, nhưng biết rằng chẳng bao lâu nữa sẽ có một nơi mát mẻ ở đó. Trong lòng cũng có tia hy vọng. Thế sao cô lại nói ố? Mũi tên nỏ của đại ca cũng chỉ có thể cắm vào một chút. Lần sau nếu lại gặp loại này thì phải tìm cách bắn vào mắt chúng, hoặc là những chỗ mềm mại dưới bụng. Nhan Sơn nói đúng. Mắt của những con súc sinh này, miệng, mũi, phần thân dưới đều là điểm yếu. Lần sau cố gắng nhắm vào những chỗ này mà bắn. Phản ứng của Vivi rất nhanh. Phát súng cuối cùng rất quan trọng. Cung tên của bác Lý bắn cũng rất chuẩn. Nhan Sơn kiềm chế mặt trước làm rất tốt. Tuy xe bị hư hại nhưng đã đạt được mục đích. Chiến đấu là vậy, phải không ngừng đúc kết kinh nghiệm, nâng cao sự phối hợp. Mọi người đều làm rất tốt. Dừng xe, toàn thể cảnh giới. Mọi người cầm chắc vũ khí, chuẩn bị chiến đấu. Tất cả mọi người chiến đấu, chuẩn bị ở yên trong xe. Không được xuống xe. Lâm Tuyết ưu tiên bắn những con phía trước nhất bác Lý. Chuẩn bị cung tên, nhắm vào phần đầu. Nhan Sơn, nếu chúng tiến lại gần, chuẩn bị dùng xe tải tông vào những con khác. Quan sát bên trong ngôi làng, có thể có nhiều hơn. Bắn. Xong đời, nhìn đáng sợ thế này. Hóa ra là máu giấy à. Tôi còn chưa lao qua nữa mà. Đừng chủ quan. Trong làng có thể vẫn còn thây ma, đại ca. Trông có vẻ dễ đánh. Hay là chúng ta vào trong đó càn quét một vòng đi. Chắc chắn sẽ kiếm được không ít đồ tốt đâu. Ngôi làng này quy mô không nhỏ. Chắc hẳn có vật tư của những người sống sót để lại. Đáng để vào xem thử. Chúng hình như cũng không đáng sợ đến thế. Đúng vậy, đôi trường Khổ Lạc. Nhớ đâu bên trong có công cụ hoặc gỗ có thể dùng được thì sao? Suy nghĩ của mọi người rất trực tiếp. Có điểm tài nguyên, đương nhiên không thể bỏ qua. Ban nãy ở khu vực đất trống, dựa vào vũ khí tầm xa, giải quyết đám thây ma này của thực không khó. Nhưng một khi đi vào những căn nhà lục sụp tồi tàn đó, thì lại là một chuyện khác rồi. Không gian chật hẹp, tầm nhìn bị cản trở, rất dễ bị đánh lén. Rủi ro khi phải đánh giáp lá cà là quá lớn. Tôi có điểm sinh tồn của hệ thống, có thể mua phần lớn các nhu yếu phẩm, không cần thiết phải vì những thu hoạch không chắc chắn mà để bất cứ thành viên nào trong đội đi mạo hiểm như vậy. Sự an toàn của cả đội luôn luôn là ưu tiên hàng đầu. Thây ma bên ngoài dễ giải quyết, không có nghĩa là bên trong cũng vậy. Không gian bên trong nhà chật hẹp, một khi chạm trán, rất khó tránh khỏi việc đánh cận chiến. Rủi ro bị thương là quá cao, chúng ta không thiếu chút vật từ đó. An toàn là trên hết. Tiếp tục lên đường. Phía trước 300 mét, dương gỗ vật tư ven đường. Để tôi đi, đại ca. Cái này cứ giao cho tôi và anh Kiến Quân. Tiện thể thử nghiệm lương cây búa này của tôi, chú ý an toàn.
Xong rồi. Khổ lạc đem thu gom xác 3 con sói hoang. Nhận được 10 mấy đơn vị thịt sói và vài tấm da sói. Trong dương kho báu cũng chỉ có vài chai nước và 2 gói bánh quy. Có còn hơn không? Tiếp tục lên đường. Khoảng hơn 1 giờ sau, trong kênh nhóm lại vang lên giọng nói. Phía trước 200 mét có dương kho báu đồng xanh. Lần này là cấp đồng xanh. Mọi người cẩn thận một chút. Thứ này nhìn là biết không dễ chọc rồi. Anh Kiến Quân, để em tấn công chính. Được, cẩn thận răng độc và cú xiết của nó. Khổ lạc đã thu gom xác con chân sa mạc. Nhận được thịt rắn đột biến X25. Nhận được da rắn đột biến X1. Nhận được loại pha lê cấp 1 dấu nhân 1. Mở dương kho báu đồng xanh nhận được. Bộ dụng cụ sửa chữa cơ bản F1. Nhận được điểm sinh tồn 50. Nhận được đạn 5, 56mm X30. Nhận được ống nhòm X1. Trong chiếc xe khách nhỏ của Minh Viễn gió lạnh hiu hiu. Bên ngoài xe như thể là hai thế giới khác nhau. Vẫn là chiếc xe này thoải mái nhất. Ngôi làng hồi ban ngày giờ nghĩ lại vẫn còn thấy hơi rợn rợn. Đàn đó trông thì gớm ghiếc thật đấy. Chỉ là không chịu được đòn thôi. Sớm biết chúng yếu ớt thế này, tôi mà giáng trong một bó thì chắc chắn là đi tong luôn rồi. Thôi đi lão Nghiêm. Đó là do chúng ta ở trên xe có lợi thế về khoảng cách. Chứ nếu thật sự vào trong làng, ở trong những căn nhà rách nát đó không biết sẽ nguy hiểm đến mức nào đâu. Anh mà dám một búa súng làm sập xa nhà, cho sống chính mình luôn cũng nên. Anh Kiến Quân nói đúng đấy. Lúc nãy khi chúng lao tới, bác Chan em run lẩy bẩy luôn. Tốc độ đó chạy nhanh thật đấy. Đúng vậy, nhìn thôi đã thấy giận người rồi. Cũng không biết bên trong ngôi làng đó còn bao nhiêu con nữa. Cơ mà hình như chúng cũng không lợi hại đến thế. Bọn mình nãy hạ phát một là xong. Vi, không thể nghĩ như vậy được. Chúng ta đang ở khu vực đất trống. Chúng lao ra mới dễ đối phó. Chứ thật sự vào trong làng, bên trong những căn nhà đó tối om, ai mà biết chúng sẽ thỏ ra từ đâu. Trong kênh khu vực, hôm nay có không ít tin tức về việc cả đội bị tiêu diệt, chỉ vì bất chấp nguy hiểm lao vào những nơi như vậy. Đúng vậy, lúc nãy tôi có nhìn qua kênh khu vực. Có người nói đội của họ đi vào một nhà máy bỏ hoang, tưởng là có thể tìm được đồ tốt. Kết quả là bên trong toàn là những con quái vật như thế. Cuối cùng chỉ có một mình đội trưởng thoát ra được. Những người còn lại đều bỏ mạng cả. Còn có người nói một số điểm tài nguyên của thực có đồ tốt, thậm chí là có bản vẽ. Nhưng nguy hiểm cũng lớn đến đáng sợ. 10 đội đi vào thì có được một đội bình an vô sự đi ra đã là may mắn lắm rồi. Cái nơi quỷ quái này càng ngày càng kỳ dị rồi. Vốn tưởng đói khát là thiên tai, bây giờ ngay cả những thứ quỷ quái này cũng xuất hiện. Sau này không biết còn thòi ra thứ gì nữa đây. Ngôi làng như vậy nhìn đã thấy tử khí trầm trầm. Không phải là điềm lành gì. Chúng ta không vào đó là đúng đấy. Cẩn tắc vô hại này. Đúng vậy, an toàn là quan trọng nhất. Bọn mình đông người thế này, không thể vì chút đồ không chắc chắn mà đi mạo hiểm được. Mọi người nói đều có lý cả. Bên trong điểm tài nguyên có thể có đồ tốt, nhưng cũng đi kèm với rủi ro khổng lồ. Thực lực hiện tại của chúng ta vẫn chưa đủ để đối phó với tất cả những nguy hiểm chưa biết. Đám thây ma đó ở khu vực đất trống, chúng ta có thể dựa vào xe cổ và vũ khí tầm xa để giải quyết dễ dàng. Nhưng một khi vào địa hình phức tạp, đánh giáp lá cà, thì rủi ro thương vong sẽ tăng lên đột ngột. Cho nên trước khi nắm chắc phần thắng tuyệt đối, chúng ta tạm thời sẽ không động vào những ngôi làng giống như hôm nay. Mục tiêu hàng đầu của chúng ta là sống sót và không ngừng tăng cường thực lực của bản thân. Biết rồi đại ca. Nghe anh hết, nhưng đợi sau này bọn mình xịn sò rồi thì nhất định phải san phẳng hết những cái nơi quỷ quái này của chúng nó. Sẽ có ngày đó thôi. Hôm nay đã thu thập được không ít vật liệu, đúng lúc có thể nâng cấp đôi chút cho xe của mọi người. Cải tạo xe đang tiến hành.